Nào các bạn nhìn này, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với bài số 2 của chương trình Photoshop. Thì trước khi vào cái bài số 2 này thì mình sẽ nhắc lại cái bài số 1 cho các bạn với những cái gì mà các bạn cần lưu ý trong bài số 1 trước. Thì công việc đầu tiên mà chúng ta làm ra thì chúng ta tạo ra khổ giấy đã, đúng không ạ? Trong hôm trước thì tôi đã trình bày cho bạn việc tạo khổ giấy thì cần phải lưu ý cái gì. Thì hôm nay chúng ta sẽ trình bày lại thật nhanh rồi chúng ta đi tiếp. Các bạn nhìn này. Trong phần khổ giấy tôi quan trọng nhất về kích thước, tôi không quan tâm là cái này là cái gì. Tôi chỉ quan tâm về kích thước của nó thôi. Một chiều tôi sẽ để là 1200 và một chiều tôi sẽ để là 628. Thì cái này tương ứng với một phiên bản là các bạn có thể quảng cáo trên Facebook được. Và tôi xác định rằng là đây là cái giá trị sản phẩm tôi sẽ làm trên Facebook, nên chính vì vậy tôi sẽ để độ phân giải là 72 đến 150 và tính theo đơn vị là pixel. Cái này quan trọng. Hôm nọ có một bạn học sinh gửi cho tôi bảo nào thầy ơi, không hiểu sao em làm rồi mỗi tội em không lưu được. Rồi kiểm tra lại Ctrl Y ngắm để kiểm tra cái kích thước của cái ảnh đó. Thì rất là đáng tiếc là bạn nên tính bằng inch nha. Thì tôi đã nói cho bạn biết là trong cái này tôi chỉ dạy bạn 3 loại kích thước thôi, đó là cm, mm và pixel thôi. Còn nếu bạn thích tính theo inch nữa thì bạn sẽ là thiết kế chọn áo thun, người ta tính bằng inch đấy nha. Thì có một số sản phẩm mà người ta sẽ tính theo cách đấy thì tính sau, nhưng chủ yếu người ta sẽ tính bằng pixel nhá, nhớ chưa? Rồi, ở đây thì tôi sẽ đưa cho các bạn một cái ví dụ như sau, đó là chúng ta khổ giấy nằm ngang và nằm dọc. Tiếp theo nữa là độ phân giải. Đây là chất lượng của cái ảnh. Nếu người ta quy định từ màu đen đến màu trắng với 72 ô thì các bạn sẽ thấy nó không được mượt mà lắm. Nhưng tôi tăng lên giá trị 300 ô thì cực kỳ mượt. Cũng là cái giải chuyển sắc từ đen đến trắng đấy, người ta chia thành 300 ô chuyển sắc, có phải mềm hơn không ạ? Vậy cái này nó chính là chất lượng của ảnh đấy ạ. Độ phân giải của ảnh càng cao thì chất lượng càng tốt, và ngược lại. Nhưng không phải từ một cái ảnh xấu mà chúng ta biến thành cái ảnh tốt được, bởi vì trong Photoshop nó có tính năng là tăng độ phân giải lên, nhưng không đồng nghĩa việc là từ một cái ảnh mờ chuyển thành một cái ảnh nét. Các bạn hiểu cái này cho tôi đúng nghĩa nhá, chứ không ra ngoài trả lời hùng hồn với khách hàng bảo là em sẽ biến cái này thành nét là ông chết đấy. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong chúng ta sẽ chọn kênh RGB, bởi vì tôi xác định đây là giá trị tôi up lên mạng, chắc chắn phải bằng RGB, không thể dùng CMYK được, bởi vì CMYK thì màu sẽ bị sai. Chúng ta chốt lại cái này một tí, được không ạ? Tiếp theo tôi sẽ dùng chế độ 8 bit, là chế độ được dùng toàn bộ tất cả các hiệu ứng của đối tượng của chúng ta. Sau đó thì chúng ta chọn vào cái gì background của nó chính là màu trắng, đồng ý không ạ? Rồi, ok. Tạo khổ giấy. Rồi, sau khi tạo khổ giấy xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái việc rất là quan trọng trong phần thiết kế của chúng ta. Các bạn nhìn này. Các bạn có đồng ý với tôi là khi mà người ta thiết kế, đầu tiên người ta phải chọn một cái màu chính xác là cơ bản của nó không ạ? Có những người thì người ta khi mà chọn màu thì người ta sẽ chọn một cái màu như này. Ví dụ tôi chọn vào tông tím, nhưng tôi sẽ chọn lên tông đỏ nhá, không nên quá đỏ như này đâu nhá. Nếu nên quá đỏ như này người ta gọi là đỏ cờ và dùng rất là khó đẹp. Tôi sẽ kéo xuống từ đỏ cờ xuống một chút xíu để ám thêm một tí tím vào đó. Nó sẽ gần với phụ nữ hơn và nó sẽ gần với mỹ phẩm hơn. Và sau đó thì tôi sẽ chọn cái tông màu của nó là màu đỏ đậm, nhìn nó ngay chưa? Sau khi làm xong tôi đã chọn được cái tông màu rồi, tôi ấn OK. Thì công việc đầu tiên tôi sẽ đổ cái background đầu tiên là màu tím. Các bạn đồng ý tôi cái việc này không ạ? Rồi, OK, F7. Để muốn đổ được cái màu này người ta dùng lệnh là Ctrl đen và Alt đen, được không ạ? OK, chúng ta dùng Alt đen thì là đổ màu phía trên và Ctrl đen là đổ màu phía dưới. Hôm trước tôi đã chia sẻ cho bạn lệnh đó là Alt Backspace là đổ màu phía trên và Ctrl Backspace là đổ màu phía dưới. Nó có thể được quyền dùng như vậy. Bạn thích dùng cái nào cũng được, đồng ý chưa? Bởi vì thực ra bản chất của cái này chỉ là cách đổ màu thôi. Bảo thầy ơi, em có thể chọn cái khác được không ạ? Chọn cách khác được. Bảo em thường đổ bằng công cụ G thầy ạ. Được mà, ấn vào G, nhìn thấy G chưa? Trong công cụ G này của chúng ta nó có tính năng đó là công cụ về cái bình sơn. Bình sơn để làm gì? Đổ cái sơn ra. Vậy sơn ra nó là cái gì? Ví dụ tôi chọn màu hồng, tôi đổ ra thì cái này không ạ? Nên tôi nói là cho bạn biết là tôi không hạn chế bạn dùng công cụ nào nhá. Nhưng hôm nay chúng ta chốt lại bằng công cụ gì, là đổ bằng lệnh là Alt đen và Ctrl đen, thì chúng ta nhớ cái đấy hộ tôi cái. Đồng ý không ạ? Còn sau này có đồng chí nào mà làm giỏi, làm nhanh, OK, bởi vì ông quen cái công cụ đấy tôi không cấm. Bởi vì cái đích cuối cùng tôi cần một sản phẩm cuối cùng có đẹp hay xấu. Xấu đừng nói chuyện,
đẹp nói chuyện, được không ạ? Thậm chí bạn đi thuê một thằng khác đi làm cho bạn cũng được, bởi vì cuối cùng bạn vẫn là người làm được mà, đúng không ạ? Rồi, ok, sau khi đã làm xong chúng ta sẽ trình bày tiếp theo một cái giá trị nữa. Hôm trước tôi đã chia sẻ cho bạn một cái vùng chọn, thì hôm nay chúng ta sẽ học về vùng chọn cơ bản. Các bạn ghi đi vùng chọn cơ bản như sau. Chúng ta sẽ từng bước xây dựng cái thiết kế của chúng ta nó tốt hơn. Nào, vùng chọn cơ bản. Trong cái vùng chọn cơ bản của chúng ta nó sẽ bắt đầu làm quen với một cái hình rất là đặc biệt, đó là chúng ta chọn vào hình chữ M. Các bạn nhìn hình chữ M chưa? Mọi người có nhìn thấy hình chữ M này không ạ? Trong cái chữ M này nó có biểu tượng một cái tam giác. Các bạn có nhìn thấy cái tam giác nhỏ chỗ này không ạ? Của cái công cụ này không ạ? Mọi người có nhìn thấy cái đoạn này không nhỉ? Ôi giời, thế thật. Ok, được chưa? Nhìn thấy cái chỗ này chưa? Di qua đây, có nhìn thấy cái tam giác nhỏ không ạ? Công cụ của chúng ta có một tam giác nhỏ, có nghĩa là báo hiệu cho bạn biết rằng công cụ này gồm có nhiều công cụ nhỏ bên trong. Đồng ý không ạ? Có nhiều người bảo là thầy ơi, vậy thì làm nào để em chọn được cái công cụ bên trong? Thì ok, bạn tích và giữ chuột cho tôi một tí. Biết tích và giữ chuột không ạ? Nhá, chúng ta chốt nhau việc này một tí, là muốn chọn được công cụ bên trong phải tích và giữ chuột giúp tôi cái. Xong chưa? Tí nữa tôi sẽ dạy cho bạn về lý thuyết một tí, được không ạ? Ok, đoạn này cứ học như này đã. Xong chưa? Rồi, ok. Trong đây nó sẽ có những cái 4 công cụ. Công cụ thứ nhất là hình vuông, công cụ thứ hai hình tròn, công cụ thứ ba là vùng chọn 1 pixel theo chiều nằm ngang, vùng chọn 1 pixel theo chiều nằm gào dọc. Nhưng riêng hai cái này bạn cực kỳ ít dùng. Cái này chỉ dùng cho website thôi. Những ông nào mà đi design web thì dùng cái này rất là thích, bởi vì nó có một số cái nhấn mạnh những cái cạnh của đối tượng, của trên menu, trên một vài cái cạnh của ảnh thì người ta sẽ dùng cái này. Tôi cũng chia sẻ thật. Còn riêng bạn đi thiết kế đồ họa bạn dùng cực kỳ ít thôi. Không thì em cứ đi hỏi một chục tên đồ họa dùng lâu năm rồi xem có biết dùng cái này không, chắc chắn là nó sẽ trả lời là không nhá. Ok, nào chúng ta chọn làm hình vuông. Trong cái giá trị hình vuông ở đây của chúng ta nó có một tiêu chí như sau, là bạn vẽ là một vùng chọn. Cách vẽ nó rất đơn giản, là bạn vẽ vào đây. Vẽ tự do thì nó có thể trở thành chữ nhật, và vẽ theo chiều dọc nó có thể chữ nhật theo chiều dọc và chiều ngang. Có nhìn này không ạ? Nhưng chúng ta giữ phím Shift thì nó trở thành hình vuông. Mọi người để ý không ạ? Ok, chúng ta chốt lại cái việc vẽ vùng chọn cái. Nào, vẽ tự do không phải giữ phím gì cả. Giữ Shift chúng ta sẽ vẽ theo gì? Thì là thành hình vuông nhá. Ok. Rồi, thử vẽ xem có được không nào? Rồi, bây giờ sau khi mà các bạn đã hiểu về bản chất và ghi được rồi thì bắt đầu chúng ta nhìn lên màn hình một tí. Tôi có một cái kinh nghiệm nhỏ nhỏ cho các bạn như này nhá. Ai cũng mong muốn là khi thầy làm xong thì mình cũng làm luôn để mình nhớ được cái đấy. Nhưng tôi khuyên các bạn một câu rằng là đừng làm việc đó, bởi vì bạn sẽ thiếu được cái giá trị nào tôi xử lý cách nào. Những cái thứ tôi xử lý mới là quan trọng. Bạn yên tâm một điều rằng những cái thứ này tôi đã quay lại rồi, nên là bạn yên tâm là bạn chắc chắn sẽ nhìn được nó nha. Và bạn sẽ không nhìn được nó với điều kiện là bạn quá lười. Tôi sẽ cho bạn ra khỏi nhóm là chuyện đương nhiên. Tôi cũng nói trước. Không đến lúc đấy thì chúng ta bảo là tại sao thầy không cho em vào, bởi vì ông lười quá. Tôi cho ông vào cũng như không này. Đúng không ạ? Tôi cần một sự trả lại của các bạn, đó là về sự chăm chỉ. Ok, các bạn nhìn này, tôi giữ Shift này. Tôi vẽ rất thoải mái, tôi đặt từ góc này, tôi vẽ vào đây. Em nhìn đây, tôi đặt từ đây phát tự phát bắt góc từ đây không ạ? Chứ không phải là từ đây cố gắng là kéo nhỉ, khó không ạ? Ok, nhìn này, kéo này. Giữ Shift, có thấy dễ dàng không ạ? Ok, giữ Shift thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Thì lúc này tôi đã có được một cái vùng chọn. Các bạn nhìn thấy vùng chọn tôi chọn. Thì nguyên tắc đầu tiên mà chúng ta đã dạy được nhau trong bài số 1 đó là gì? Khi có vùng chọn sẽ có một layer mới. Được chưa? Và có một layer mới thì sẽ có một đối tượng mới nằm trên đó. Ok, vậy thì chúng ta thống nhất, tôi sẽ nhắc đi nhắc lại cái này khoảng 50 đến 100 lần. Hy vọng rằng bạn sẽ nhớ được. Còn sau 100 lần thì thôi tôi tự cho bạn tự nhớ. Đồng ý không ạ? Ok, F7. Các bạn đồng ý tôi là đang có một layer không ạ? Và Photoshop chúng ta muốn quản lý được thì chúng ta phải có nguyên tắc. Đầu tiên đây là nguyên tắc cực kỳ gọi là cơ bản, nhưng không có cơ bản sẽ không bao giờ có nâng cao được. Tôi sẽ lập ra một layer mới, làm rất thủ công. Nhìn làm layer mới chưa? Rồi, sau đó tôi sẽ chọn theo một cái sắc độ cho các bạn, đó là tôi sẽ chọn màu sáng. Bạn nhìn tôi chọn màu sáng chưa? Ok, tôi chọn màu trắng.
Có nhiều người bảo tại sao thầy không chọn màu hồng? Màu hồng tính sau. Bởi vì tôi thích chọn màu trắng, bởi vì màu trắng là màu được dễ hòa trộn trên tất cả các thể loại nền. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Và khi làm màu trắng nó rất là dễ an toàn. Tôi nền chọn màu hồng đậm rồi thì bây giờ tôi sẽ chọn màu trắng. Ok. Lúc này sau khi làm xong tôi sẽ đổ màu phía trên của đối tượng lên bằng lệnh Alt Backspace, là cái nút gần dấu cộng và gần nút Home trên bàn phím của các bạn. Còn nếu mà bạn dùng cái lệnh Ctrl đen và Alt đen cũng tương tự như vậy. Ok, hiểu cái này chưa? Rồi đổ màu thôi. Sau khi tôi đổ màu xong, tôi đã hoàn thiện được cái giá trị của tôi, là tôi đã vẽ được background, tôi vẽ được khung cho cái ảnh của tôi. Bởi vì khi thiết kế bạn phải xác định là bên này là khung và bên này là text, thì tôi ấn vào Ctrl D là dứt lệnh, Ctrl D là Ctrl dứt. Em biết chữ dứt lệnh nhá, thì nó bắt đầu từ chữ D. Ok, vậy thì Ctrl dứt là chính là Ctrl D đó. Dứt lệnh vùng chọn. Sau khi dứt lệnh vùng chọn xong thì bạn phải quay trở về cái công cụ mà của chúng ta hôm qua học, đó là công cụ phím V. Có đúng cái này không ạ? Phím V có tính năng là dịch chuyển đối tượng, đúng không ạ? Dịch chuyển từ vị trí này đến vị trí khác, đúng không ạ? Ok. Rồi, hôm trước thì anh có hỏi với em là làm thế nào mà mình có thể phóng to thu nhỏ được đối tượng, thì ok, chúng ta sẽ học về lệnh đó là Show Transform. Có đúng Show Transform không ạ? Là cái form dáng của bạn ấy, khi bạn tích vào đây thì ngay tức nó sẽ tạo ra các đầu điểm chốt cho các bạn có thể phóng to thu nhỏ đối tượng. Nhưng đây là một lệnh mà tôi ít khi dùng. Tôi thay thế bằng cái lệnh này bằng cái gì? Bằng lệnh là Ctrl T nhá, Ctrl T. Với cái Ctrl T này các bạn sẽ có các điểm chốt như sau: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Có 8 đầu điểm chốt. Và lúc này chúng ta phải sử dụng một tiêu chí là khi ra góc của biểu tượng, tôi có thể xoay được biểu tượng đó. Bạn nhìn nhá, ra góc xoay. Xoay này được gọi là xoay tự do, bởi vì nó chả biết là bằng bao nhiêu độ. Các bạn nhìn đây không ạ? Và đôi lúc chúng ta sẽ rất khó sử dụng. Thì trong trường này tôi xoay, tôi giữ phím Shift là xoay theo mặc định của máy. Em nhìn thấy mặc định của máy không? Và điểm này chắc chắn là nằm giữa của cái khổ giấy đấy ạ. Hiểu cái này chưa đã? Ok, tôi sẽ đưa cái này sang bên đây một tí. Các bạn sẽ thấy một điều xảy ra là tôi sẽ đặt vào đây thì cái hình này làm sao ạ? Nó có bé không ạ? Nó có bé không ạ? Nhìn này, Ctrl Z chưa ạ? Này, Ctrl trừ thu nhỏ lại. Vậy thì cái khung hình mà đặt cho một cái tấm ảnh nó bị bé quá thì bạn lại phải cân nhắc lại. Tôi sẽ đẩy lui vào trong được không ạ? Tầm này đẹp rồi, nhưng mỗi tội cái khung hình bé quá thì tôi được quyền cầm góc này tôi kéo to ra được không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? Rồi nhá, tôi luôn luôn giữ phím Shift rất quan trọng. Trong phần này chỉ có Ctrl T và giữ Shift kéo thôi là xong rồi. Và khi tôi ứng ý với cái bố cục của tôi rồi thì tôi ấn Enter. Bạn yên tâm một điều rằng tất cả những chúng ta có dùng cốc không nhỉ? Mọi người có dùng cốc không ạ? Đồng chí nào mà dùng cốc thì thỉnh thoảng bật cốc lên, nó có cái quảng cáo giữa màn hình, quảng cáo cho bất động sản, thì thường bên này sẽ là ảnh và bên này sẽ là text. Và đây là một trong những bố cục dạng như vậy. Ok, tôi làm được sản phẩm luôn nhá. Nào, tiếp theo. Vậy sau khi mà đã có đối tượng xong thì chúng ta sẽ chọn cái đối tượng này theo kiểu như sau. Khi thiết kế người ta quan trọng nhất về sắc độ và tỷ lệ. Sắc độ tôi có đậm rồi. Các bạn nhìn thấy đậm chưa? Tôi có sáng rồi nhưng thiếu trung gian. Tôi có tỷ lệ to rồi, có nhỏ rồi nhưng chưa có vừa. Đây ạ, em có thấy đậm hơn và cái này sáng hơn không ạ? Vậy thiếu sắc độ trung gian. Cái này tùy nhá. Bởi vì với một cái cấp độ mà bạn nhìn với giá trị là từ 25 đến 30 phân như này ấy, thì bạn luôn luôn chuyển cho tôi sắc độ từ đậm đến trung gian đến sáng. Nhưng sắc độ ở xa thì bạn chỉ cần có 2 sắc độ thôi, chỉ đậm và sáng cho thôi. Ví dụ làm biển quảng cáo. Cái này được thể hiện rõ nhất ở trong giá trị đó là thế giới di động. Nhìn thấy không ạ? Chỉ có mỗi cái nền đen và có mỗi cái logo thôi. Và người ta sẽ nhìn cực kỳ bắt mắt, bởi vì cách sản phẩm của em sẽ tự bay ra ngoài. Nó không cần phải dính lại cái nền đâu ạ. Nhưng em có thấy là nhìn ở xa người ta vẫn nhìn được không ạ? Vậy trong nguyên tắc về khi thiết kế nhận diện thương hiệu, tôi hy vọng rằng bạn phải tư vấn cho khách hàng những cái gì cần chuyển độ và những cái gì không cần chuyển độ. Nếu nhìn xa cần quá thì phải chuyển độ đâu em. Nhìn xa quá còn phải số điện thoại không? Đặt trên tòa nhà cao 10 mấy tầng bạn để số điện thoại làm gì, có ai đọc đâu. Có đọc được đâu. Đúng không ạ? Nhưng người ta sẽ biết tên thương hiệu, người ta sẽ gõ được điều đó. Ok. Lúc này sau khi tôi chọn xong nhá, các bạn nhìn này. Tuấn là số 5. Số 5 là số bao nhiêu ạ? Biết số 5 là số mấy không ạ? Hôm trước tôi đã dạy cho bạn đó là lệnh opacity. Có phải cái này không ạ?
Đây là câu chuyện tôi kiểm tra thôi nhá. Ấn vào opacity thì các bạn có thấy là cái này bằng 5 không ạ? Thì cái này nó sẽ bị mờ đi 1 độ cho các bạn. Lúc này sau khi tôi đã có được giá trị xong thì tôi sẽ bắt buộc đến một phần thứ hai, đó là Ctrl G. Ctrl G là gì biết không? Ctrl G là gì ạ? Rồi, cảm ơn em. Ctrl G chính là copy đối tượng. Và khi Ctrl G thì đối tượng copy sẽ trùng với đối tượng gốc ở dưới. Hiểu cái này chưa đã? Với tôi ấn vào Ctrl G thì cái đối tượng ảnh của tôi sẽ được làm sao? Ctrl G. Em có nhìn thấy sáng em lộ không ạ? Ở đây tôi có 2 layer. Layer thứ nhất là 50 và layer thứ hai cũng 50. Tôi sẽ dịch chuyển đối tượng ở phía trên cùng vào trong một chút xíu bằng phím giữ Shift. Giữ Shift là cho nó nhanh. Sang trái. Bạn sẽ thấy là tôi tạo ra một sắc độ cho đối tượng được. Ở đây nó sẽ có đậm, có trung gian và có sáng. Có tỷ lệ to, vừa và bé. Có hiểu bản chất của cái này không ạ? Đây là bản chất tạo bố cục thôi. Xong chưa? Rồi. Đấy còn chờ thực hành ấy. Khiếp chưa? Ok. Đoạn này toàn bài cũ. Hiểu biết tại sao mà tôi đã chia sẻ cho bạn biết nào. Về nhà cố gắng chúng ta sẽ làm từ 20 đến 50 lần chưa? Nó có giá trị cho ngày hôm nay nhá. Các bạn muốn trở thành làm sản phẩm ngay đấy thì bạn phải làm cho tôi bài 1 cực kỳ oách. Tôi đảm bảo cho bạn biết đến bài hôm nay tôi nói nhanh kiểu gì bạn cũng chơi. Còn bài 1 mà bạn không làm ấy tôi đã nhắc rồi mà. Đúng không ạ? Rồi nhá. Chú ý đến cái này đi, bình tĩnh không sao đâu. Cái này toàn bài cũ thôi, tôi vừa nhắc bài cũ tôi vừa dạy. Hôm nay là ứng dụng nhưng mà vừa ứng dụng này vừa có bài mới. Tôi dạy là dạy ứng dụng mà chứ tôi có đâu dạy chơi đâu ạ. Nào xong chưa? Rồi, lúc này chưa làm được cái gì em? Ctrl G chưa? Ctrl G chưa? Kiểm tra này, nhìn này. Để ý này, để ý là màn hình này, để ý màn hình này. Khi mà tôi làm đến đâu thì các bạn để ý này. Trong đây tôi chỉ có 3 layer thôi. Layer thứ nhất là background là màu đỏ rồi. Layer thứ hai là opacity bằng 50%. Nhìn này không ạ? Và layer thứ ba cũng 50% nhưng dịch vào trái một tí thì em mới làm được điều đó. Rất là đơn giản là các bạn phải nhớ một điều rằng để có được 50% cái này thì đối tượng chúng ta phải là màu trắng. Và phần thứ hai nó phải là layer riêng. Còn nếu mà em làm trên một layer thì không bao giờ có giá trị 50% đâu. Tôi nói cho bạn biết luôn. Nên ok, vậy tích vào đây ạ. Ok. Tạm dừng một tí thôi nhá. Sau khi bạn làm xong rồi thì người ta khi thiết kế người ta cần nhất về sắc độ và phần thứ hai là tỷ lệ. Thì riêng cái phần phía trên tôi sẽ chọn cho nó một tỷ lệ là 100%, bởi vì tôi xác định rằng cái đối tượng này sẽ là đặt ảnh vào trong đây ạ. Đồng ý cái này không ạ? Rồi, nhưng trước khi làm điều đấy tôi sẽ chuột phải vào biểu tượng ở dưới. Để ý ra, mọi người để ý này. Chuột phải chọn vào biểu tượng đầu tiên thì có phải là chọn vào nó không ạ? Hôm trước có dạy về chọn layer chưa? Rồi ok, hy vọng các bạn sẽ chọn vào đúng cho tôi cái này. Phần thứ hai, mọi người có biết là chọn vào cái layer này bằng cách khác không ạ? Rồi, cảm ơn, chính xác, giữ Ctrl tích vào đây cho nó nhàn hơn rất là nhiều, không cần phải chuột phải, đầu đó. Rồi, vậy thì sau khi chọn nó tôi được quyền Ctrl G thêm một lần nữa không ạ? Nào, Ctrl G thêm một lần nữa. Bạn có thấy nó sáng hơn không ạ? Lúc này sau khi đã sáng hơn tôi sẽ dịch chuyển đối tượng sang phải một tí. Tôi giữ Shift tôi dịch chuyển sang. Mọi người nếu nhìn này không ạ? Bình tĩnh, chúng ta phải nhìn này. Ở đây tôi lại chia lại cho các bạn nhá. Đầu tiên là nền tôi nền đậm. Nền thứ hai của tôi là vẫn opacity bằng 50%. Tiếp theo vẫn 50% và cái cuối cùng vẫn 50%, bởi vì tôi chỉ nhân bản cái này ra thôi mà. Đã có cái gì đâu mới đâu. Chưa có cái gì khó cả. Bạn yên tâm một điều rằng nhìn những cái bài của tôi sau này còn khó nữa. Nhưng bài tập đầu tiên tôi khuyên các bạn một câu rằng về nhà nếu hôm nay vẫn chưa chậm đâu nhá, xem lại cho kỹ cho tôi bài 1 giúp tôi cái. Nhưng mà bài này thì có ở đâu? Không, bài đấy nó nằm ngay trên kênh rồi. Em cứ vào có thể xem được bài 1 mà nha. Vào kênh này để con search thì con bài đầu tiên thì chúng ta sẽ thả lỗi, nhưng bài sau thì tôi cho vào nhóm. Thì trong đấy chúng ta có nhóm thì chúng ta xem bài nhá. Nào mọi người để ý này. Để ý này. Nếu trong giá trị về thiết kế của các bạn, nếu chúng ta đặt ở đậm, trung gian, sáng và sáng nhất
Lúc này tôi chuột phải vào biểu tượng này, tôi sẽ gõ vào số 3 thì giá trị tôi chuyển từ 50 xuống 30 thì nó sẽ chuyển lên vào nền và sắc độ của đối tượng ảnh nó sẽ sâu hơn rất nhiều. Bởi vì nó không bị đột ngột khi chuyển sắc. Chúng ta ấn vào số 3. Các bạn nhìn thấy khác chưa? Số 5 khác nhé. Nhìn thấy số 5 chưa? Số 3 khác. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Ok. Vậy thì sắc rất quan trọng. Kể cả cái này được áp dụng trong cả thời trang, áp dụng trong cả nội thất. Nào, xong rồi đúng không? Bây giờ là câu chuyện này. Tôi chọn vào layer trên, chuột phải chọn vào đây. Đây trên là layer này rồi. Tôi không tin ai cả. Tôi chỉ tin vào chính chúng tôi thôi. Nên khi tôi chọn vào layer tôi phải kéo như này để tôi biết rằng là tôi đã chọn đúng layer rồi. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì Ctrl Z lại. Ctrl Z là chắc chắn chuẩn rồi đúng không? Rồi, đầu tiên mình phải đa nghi một tí. Đi chậm nhá. Đa nghi một tí nào. Không biết có đúng không, tại vì nó opacity này nhá, mày lại chọn vào cái thằng thứ hai sao? Ok, chuột phải chọn vào này, dịch chuyển tí đã, xem có chính xác không ạ? Rồi, bây giờ phải làm thêm một thao tác nữa là tôi sẽ đẩy cái này lên 100%. Có nhìn thấy 100% không? Thì nó trở thành màu trắng không ạ? Đồng ý chưa? Rồi, vậy thì ông này chắc chắn là trên rồi. Ở đây có 4 layer mà còn nhầm nữa thì chết. Sau đó có 1000 layer chắc đứt. Xong chưa? Tiếp theo, tôi chọn vào layer này. Tiếp theo tôi sẽ ấn được Ctrl G theo một đối tượng. Ctrl G thì các bạn sẽ thấy rằng là cái hình màu trắng sẽ nhân làm 2. Ctrl G tiếp thêm một lần nữa. Tôi đẩy ra ngoài cho bạn dễ nhìn hơn. Nhìn thấy cái này của tôi chưa? Ok. Thì trong Photoshop nó có một cái giá trị cực kỳ hay, đó là đảo ngược màu. Cái này đảo ngược màu sau này bạn dùng hòa trộn nhé. Bạn phải nhớ cái bài hôm nay tôi nói, đó là đảo ngược màu. Người ta dùng công cụ đó là Ctrl Y ngắn. Ctrl Y ngắn để biến nó trở thành từ màu trắng trở thành màu đen. Màu trắng trở thành màu đen. Biết Y ngắn chưa? Ctrl Y ngắn để thực ra tôi lười thôi, bởi vì tôi muốn là đổ màu lại cái này là màu xanh đỏ tím vàng được, nhưng mà tôi biến thành màu đen cho các bạn dễ nhìn hơn thôi. Nó mặc định. Mặc định đúng rồi, chính xác. Nào, xong chưa? Rồi nhá, nhìn này, Ctrl Y ngắn. Các bạn biết tại sao mà chúng ta phải ấn Ctrl Y ngắn không? Mà các bạn có biết rằng là cái bảng màu khi chúng ta chỉnh màu, tại sao màu đỏ này đối nghịch với màu xanh không? Đã bao giờ chỉnh đỏ đối nghịch với xanh chưa? Cho xem. Đây ví dụ thôi nhá, đoạn này không liên quan đến bài học hôm nay đâu nhá. Lập ra một layer mới, tôi đổ một cái màu đó là màu đỏ. Đồng ý không ạ? Ok. Trong một tấm ảnh của bạn, nếu ảnh của bạn màu đỏ nhiều quá mà bạn muốn giảm đỏ thì bạn sẽ làm đối nghịch với nó đi, thì nó sẽ là màu xanh. Tôi giảm đỏ thì đồng nghĩa với xanh tăng. Em muốn chỉnh ảnh thành tông lạnh không ạ? Thì giảm đỏ giúp tôi, bởi vì trong cái giá trị chỉnh màu người ta có giá trị đỏ và xanh. Có 3 màu: đỏ, xanh lá cây và kênh blue, đúng không ạ? Nhá, nhìn màu đỏ tôi chưa? Nhìn này, ấn vào Ctrl Y nhá, nhìn này, Ctrl Y ngắn. Bạn có thấy nó trở thành màu xanh không ạ? Hiểu cái màu đối nghịch là như thế nào chưa? Ok, thì sau này chúng ta mới chỉnh màu tốt được đấy ạ. Bởi vì đây là cơ bản đấy ạ. Nhưng có nhiều người học Photoshop không bao giờ chỉ cho bạn điều này đâu ạ. Tôi nói cho bạn biết thôi, bạn chỉ học thuộc vẹt thôi. Đúng không? Rồi, tính sau nhá. Bây giờ chúng ta đã có màu đen rồi, đúng không ạ? Chính xác chưa? Vậy thì trắng với đen có đối nghịch không ạ? Từ thế, màu của em đấy thì ra màu nhờ. Màu nhờ bởi vì em phải đổ màu đen. Đây em Ctrl Y phát nó ra màu nhờ. Ấn D. Ấn D à? D mất luôn. Ấn vào D để là màu trắng và nét đen của này của bạn. Hiểu chưa? Ok, được rồi. Không sao, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nhá. Từ từ bình tĩnh nhá. Nào, bây giờ có màu đen rồi đúng không? Tôi đẩy ra đây và tôi để lại một cái viền gọi là viền màu trắng. Các bạn có nhìn thấy tôi tụt vào so cái màu trắng này không ạ? Và các bạn nhớ một điều rằng trong tất cả những cái bản thiết kế của chúng ta, khi có viền trắng thì cái thiết kế của chúng ta sẽ đạt được mức độ đó là an toàn, rất là dễ sắc nét và an toàn, đấy nên chuyện đương nhiên của chúng ta rồi. Và đẹp đôi lúc này cái này chắc chắn sẽ ăn khách đấy. Xong chưa? Rồi nhá, tiếp theo này. Sau khi làm đến đây thì bây giờ chúng ta sẽ cần một giá trị nữa là tôi cần đặt một tấm ảnh vào đây. Và tấm ảnh đấy hôm nay tôi sẽ chọn vào giá trị đó là mỹ phẩm. Đồng ý không ạ? Và bên này tôi sẽ đặt text bên này. Bên này tôi sẽ đặt logo bên này. Tại vì tôi mới chỉ làm về những cái màu cơ bản thôi, nhưng tôi vẫn phải làm ra sản phẩm của tôi được không ạ?
Nào, bây giờ để muốn làm được điều đấy, các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã dạy cho bạn đó là Ctrl O không ạ? Ctrl O chính là mở file thiết kế của chúng ta. Và Ctrl O chúng ta là gì? Mở ảnh chúng ta thiết kế. Có hai giá trị. Hôm trước tôi đã chia sẻ. Đó là mở file và mở ảnh. Đồng ý chưa? Rồi, ok, chúng ta sẽ mở file là Ctrl O. Với Ctrl O như này nó sẽ đưa cho các bạn đến một cái folder đựng tài liệu cho các bạn. Các bạn sẽ chọn vào ổ E. Chúng ta sẽ chọn vào phần Photoshop. Đây ạ. Và trong phần Photoshop thì tôi có bài tập về trang sức, bài tập về mỹ phẩm và bài tập về đồng hồ. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng về mỹ phẩm. Mọi người nhìn này chưa? Lúc này sau khi đã làm xong tôi sẽ chọn vào hình cô gái. Đây là cái hình cô gái mà tôi xác định là sẽ cho vào chui vào trong cái ô vừa rồi tôi vừa làm đấy ạ. Đồng ý không ạ? Và tôi ấn Open thì chắc chắn cái ảnh này sẽ được mở ra. Mọi người sẽ nhìn thấy và chúng ta sẽ chờ đợi đây ạ. Ctrl O. Có phải không đấy? Ctrl O chúng ta sẽ đây. Chúng ta ấn vào Open. Ctrl O, mở file. Tại sao không lên? Hay là mở file khác vậy? Không lên. Rồi, không lên thì chúng ta sẽ chơi trò khác vậy. Nhìn thấy các bạn cái như này nhá. Kéo thẳng trực tiếp cái file ảnh của chúng ta vào trong cái Photoshop, giữ chặt chuột, đặt lên biểu tượng này có dấu hiện dấu cộng, bạn buông tay ra cũng không mở được. Là sao? Nào các bạn nhìn này. Trong cái phần mà khi mà tôi đã tạo ra cái form thiết kế xong rồi thì tôi sẽ ấn vào phím F để cho nó tràn màn hình, để tôi dịch chuyển sang trái sang phải cho nó dễ dàng. Và lúc này tôi đã có nền, có trung gian, có sáng và sáng nhất, và nơi màu đậm nhất tôi sẽ đưa cái ảnh vào. Thì lúc này tôi sẽ chọn vào File và Ctrl O. Lúc này sau khi Ctrl O xong thì tôi chọn vào My Computer, tôi chọn vào ổ E, tôi chọn vào phần Photoshop. Cái đoạn này các bạn đừng có làm vội nhá. Nào, tiếp theo chúng ta sẽ chọn về banner về mỹ phẩm. Trong phần này tôi sẽ chọn cái ảnh đầu tiên và tôi mở ra. Rồi, các bạn nhìn ảnh như chưa? Lúc này chúng ta có hai cái ảnh. Ảnh thứ nhất là file thiết kế của chúng ta. Ảnh thứ hai là ảnh của cô gái mà chúng ta sẽ xác định cho vào. Và bây giờ làm nào để tạo ra sản phẩm thì các bạn nhìn này. Nhìn nhá. Trước khi cho cô gái chui vào đâu thì chúng ta phải làm một cái thao tác trước. Cái này là quan trọng này. Chuột phải chọn vào cái layer đó đã. Bạn nhìn thấy tôi chọn đúng layer chưa? Tôi muốn cho chui vào đây thì tôi phải chọn cái này trước. Đồng ý không ạ? Rồi, sau đó lúc này tôi sẽ dùng một cái tiêu chí như sau để đưa cô gái này sang bên kia. Tôi dùng Ctrl A là chọn hết. Ctrl A là chọn hết toàn bộ cái khung. Ctrl C là copy cái đối tượng ảnh đó. Và sang bên này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Nhìn Ctrl V chưa? Sau khi Ctrl V xong, bạn hãy quay trở về cạnh cũ và tắt đi. Bởi vì đây là một trong những thao tác khiến cho bạn sẽ làm file bạn nhẹ hơn. Photoshop bạn sẽ không phải gồng gánh lên rất nhiều file nữa. Đồng ý không ạ? Lúc này sau khi tôi đã đưa xong thì người ta sẽ dùng cái lệnh như sau là chuột phải thẳng vào layer của cái ảnh đó. Nó sẽ có một lệnh như sau, đó là clipping mask. Có nghĩa là cho ảnh chui vào khung. Các bạn hiểu cái này chưa? Và cái này tương ứng với lệnh là Ctrl Alt G. Ấn Ctrl Alt, ấn phím G thì ngay lập tức cái ảnh phía trên sẽ tự chui vào cái miếng màu đen đấy. Phần nào giao nhau sẽ là phần nhìn được, phần nào không giao nhau sẽ là phần không nhìn được. Vậy tôi hỏi bạn nhé, cái phần giao nhau của đối tượng này có phải là cái chỗ màu đen không ạ? Vậy thì đây là phần nhìn được. Bạn hiểu cái này chưa á? Còn phần không giao nhau là phần chỗ này này. Chỗ này không có màu đen nên nó không giao nhau, sẽ không nhìn được. Vậy thì có phải nó chui vào, nó sẽ chui vào trong cái hình này không ạ? Ok, bắt đầu làm là để ý này. Mọi người để ý lên đây này. Đừng có vội làm. Đằng nào chúng ta cũng sẽ nhìn được cái này thôi. Tôi dạy rất kỹ phần này cho các bạn nhá. Nhìn này, Ctrl Alt G. Các bạn nhìn thấy tôi chui vào chưa? Ok, vậy thì có phải đây là phần giao nhau thì nhìn được không ạ? Còn phần không giao nhau là phần không nhìn được không ạ? Ok, Alt Z này, làm lại. Nhìn này. Cái Ctrl Alt G. Nhắc lại rồi nhá.
Nhưng với điều kiện là bạn phải chọn vào layer trên. Nhìn layer trên chưa? Chứ có nhiều người bảo là em ấn vào đây mà em ấn Ctrl Alt G mà bảo thằng này mày chui vào đi thì còn lâu nó mới chui nhá. Không lại mọi người làm sai đấy này. Tôi chọn vào tấm ảnh. Tôi muốn tấm ảnh này chui vào thì tôi phải chọn nó đã. Tôi ra lệnh cho nó là mày hãy chui vào cái ô màu đen dưới đi thì tôi phải chọn nó đã. Được chưa? Chuẩn chưa? Người ta dùng lệnh là Ctrl Alt G hay tương ứng với giá trị là chuột phải chọn vào biểu tượng clipping mark. Có nhiều người bảo thầy ơi em ấn trên bàn phím em không được. Ok, chuột phải giúp tôi cái việc này được không ạ? Xong chưa? Ấn nhá. Rồi. Em nhìn ảnh chưa? Sau khi hình ảnh đã được chui vào, cái ảnh của chúng ta chưa chính xác. Bởi vì chúng ta có thấy là chúng ta phải kéo sang bên đây thì mặt mới đẹp không ạ? Cái ảnh của chúng ta bị thiếu một tí. Các bạn nhìn thiếu một tí không ạ? Vậy thì bị bé quá. Chúng ta ấn vào Ctrl T để to ra. Giữ Shift kéo đây to làm tí. Giữ Shift kéo đây to một tí. Ok, chúng ta sẽ đẩy sang bên này một tí. Nhìn này chưa? Rồi Enter. Xong phần này chưa? Vậy phần ảnh của chúng ta đã được xong. Tiếp theo, đây cũng là một phiên bản của cái việc thiết kế của bạn. Nhưng bạn phải nhớ một điều rằng chúng ta phải xác định đây là một bố cục để chúng ta tận dụng cho những cái bố cục thiết kế cho lần sau. Nên bạn có thể chọn vào biểu tượng Image. Chúng ta chọn vào Duplicate. Duplicate là sinh ra một file giống hệt như file này để tôi dùng cho một cái ảnh mới. Tại sao tôi phải làm cái này? Để tôi cho bạn sự biến đổi về bố cục xem khẩu vị của khách như nào, đúng không ạ? Bạn nhìn là ấn Duplicate này, nhìn này. Thì lúc này sau khi tôi chọn xong thì nó sẽ ghi là 1, 2, 3 copy. Có nghĩa là hai file này giống hệt nhau. Hiểu chưa? Để tránh trường hợp file này file gốc của tôi mà. Còn cái file này file tôi làm ra riêng để là có một ông khách mới, người ta đưa vào đây tôi cho một ảnh mới vào. Bạn hiểu cái này chưa? Rồi ok, nhìn này. Các bạn có nhìn thấy hai file này nó giống nhau chưa? Ok, và file này là file copy đúng không em? Nhìn này. Vậy tôi sẽ thay đổi cho nó một tí để nó có sự khác biệt. Tôi chuột phải vào biểu tượng nền. Cái nhìn thấy cái nền này của tôi chưa? Có phải đây là nền không ạ? Ok, các bạn có thấy là ở đây nó có cứ song song này không ạ? Tôi sẽ đặt như này được không ạ? Nhìn thấy tôi đặt khác chưa? Vấn đề file này và file này khác nhau. Có thấy khác nhau không ạ? Vậy thì người ta chỉ cần thay đổi một cái nền thôi, câu chuyện đã khác nhau lắm rồi. Hiểu phần này chưa đã? Rồi tiếp theo, bây giờ tôi muốn khác bởi vì tôi không thích cô gái này, tôi thích cô gái khác. Bởi vì các bạn có thấy là khi đi ra ngoài làm cho khách hàng nó yêu cầu bảo em ơi thay cho anh cái ảnh này được không ạ? Em ơi thay cho anh cái ảnh này được không? Các bạn có đồng ý với tôi điều đấy không ạ? Ok, vậy thì chúng ta lại ấn vào Ctrl O và mở một cô gái mới được không ạ? Nào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cô gái mới, chính là cô gái này, tôi ấn vào đây. Có nhìn thấy cô gái này không ạ? Lại công việc của chúng ta là gì ạ? Lại Ctrl A, Ctrl C, Ctrl C copy đúng không? Tôi tắt luôn cho nhanh. Tôi Ctrl C xong rồi mà. Thì bây giờ tôi chuột phải với cô gái này đã. Tôi xóa cô gái này đi được không ạ? Bây giờ tôi ấn vào Ctrl V được không ạ? Bởi vì các bạn nhớ một điều rằng tôi đang chọn layer màu đen. Tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Cô gái có rồi đấy. Lúc này để muốn cho cô gái chui vào thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl Alt G. Các bạn có thấy là ở đây tôi có một cô gái này không ạ? Vậy thì hai khẩu vị này khác nhau. Đồng ý không ạ? Tôi cho món ăn được vào được không ạ? Tôi cho món ăn được vào không ạ? Ok. Thì các bạn nhớ một điều rằng khi mà tôi có một cái file thiết kế này thì tôi nhân bản ra thành nhiều, tôi làm bố cục cho nhiều các loại thể loại khác nhau thì có phải tôi chỉ ngồi chơi không ạ? Nhưng giai đoạn đầu phải rất là tốn về giá trị chất xám, đó là ngồi thiết kế bố cục đây ạ. Các bạn đồng ý tôi là phải có ít nhất là 20 đến 50 bố cục không ạ? Nhìn này, tôi chia sẻ cho bạn tiếp theo một giá trị nữa là trong quá trình khi thiết kế. Các bạn nhìn này, nhìn chưa? Nhìn nhá. Sau khi tôi đã có thiết kế xong, tôi sẽ bắt đầu. Ok. Mà làm sao mà mình làm phát đôi tác được luôn? Đôi tác mà em chính là người không để ý. Đúng không? Thầy có nhắc với em một câu rất là quan trọng, đó là khi chúng ta làm cố gắng nhìn thầy xử lý. Em có thấy là thầy đã chọn image và chọn vào duplicate không ạ? Ok. Tại sao tôi phải nhân bản cái này làm hai? Bởi vì nguyên tắc bản gốc tôi vẫn giữ nguyên để cho khách hàng. Còn cái bản này tôi nhân bản để tôi làm một cái mới, tôi chỉ thay đổi một tí thôi. Tôi có thể làm cho đồ ăn được không ạ? Đã thế tôi làm cho ông thêm một cái nữa cho nó nhanh. Image chọn vào duplicate. Nên là đừng làm vội, bởi vì là đây câu chuyện tôi đã quay video rồi. Rất kỹ cái việc này nhá. Ok.
Chọn vào Duplicate, chúng ta sẽ có 3 file. Nhìn 3 file chưa? Riêng file này tôi xóa nội dung này đi. Tôi ấn vào Ctrl O. Lúc này chúng ta sẽ đến gà. Tôi không thích cô gái nữa. Tôi chọn vào thư viện ảnh. Được không ạ? Chốt nhá. Chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào F. Thì ở đây nó sẽ có giá trị phút. Các bạn sẽ kéo xuống đây một tí cho tôi. Ok, chúng ta chọn vào gà. Tôi thích gần gà nhá. Nhìn thấy chưa? Các bạn có đồng ý với tôi là cái ảnh cô gái có giống cái ảnh này không ạ? Bản chất giống nhau. Chúng ta ấn vào Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và chúng ta tắt bỏ cái file này đi bởi vì nặng lắm. Lúc này chuột phải vào biểu tượng của màu đen. Có nhìn chỗ này không ạ? Ok, chúng ta ấn vào Ctrl V. Ảnh thì bị bé đúng không? Ctrl Alt G. Chui vào chưa? Yên tâm một điều rằng bạn làm voucher giảm giá cho một nhà hàng này chắc chắn là chết đấy. Kéo ra, đẩy sang đây. Tôi có đùi gà rồi đấy ạ. Ok, hiểu cái này chưa ạ? Vậy thì các bạn có thấy là một bố cục nhưng chúng ta có thể nhét rất nhiều loại ảnh khác nhau không ạ? Nhưng cái này hợp nhất với những sản phẩm về máy tính, rất là hợp với những sản phẩm về đồng hồ nam. Bạn biết tại sao không? Bởi vì nó cứng, đúng như chính xác. Còn nếu mà nó mềm thì nó sẽ hợp với thời trang, hợp với mỹ phẩm hơn. Nhưng hôm nay rất là đáng tiếc bởi vì chúng ta mới chỉ học được vùng chọn hình vuông thôi ạ. Nhưng đã qua được hình vuông chưa? Chưa. Ok, tôi đã nói rất kỹ cái phần này. Nhưng trong phần này chúng ta phải nắm chắc được bài 1, đó là quản lý layer cho opacity. Bài cũ dính 2 phần này. Đúng không ạ? Các bạn nhìn này chưa? Rồi tiếp theo. Nhìn. Rồi, em ra đi. Nào các bạn nhìn này. Trong quy trình cái thiết kế thì các bạn nhớ một điều rằng trong cái Photoshop của chúng ta nó có tính năng cực kỳ hay. Đó là tính năng của cái phần biểu tượng hòa trộn. Các bạn nhìn thấy cái hòa trộn này chưa? Lúc này các bạn nhìn nhá. Khi mà chúng ta chọn màu trắng và dùng opacity thì cảm giác cái màu chúng ta sẽ bị bạc màu. Nó giống như được gọi là một màu cộng với trắng. Nó gọi là bạc màu. Và nhìn nó sẽ không được thích bằng cái giá trị là cùng là một màu đỏ đấy, nhưng mà nó chỉ sáng hơn một độ thôi thì nó sẽ rất là đẹp. Các bạn hiểu cái việc sắc độ rất quan trọng nhá. Thì bây giờ tôi sẽ đưa cho bạn trạng thái thứ hai. Nhưng hôm nay tôi cũng nói chia sẻ cho các bạn biết là bạn thuộc về. Đồng ý không ạ? Bởi vì tôi chưa giải thích về bản chất của ngài. Nào các bạn nhìn này. Tôi chuột phải vào biểu tượng. Tôi nhìn đến chỗ này không ạ? Rồi nha, nhìn nhá. Lúc này tôi sẽ sổ xuống từ bảng layer và tôi chọn vào overlay. Overlay được gọi là chế độ, theo mọi người trên mạng nói là gọi là làm tươi màu. Màu sẽ tươi lên. Ok, Tuấn vào đây cho bạn xem nhé, tích vào đây. Bạn có nhìn đến chỗ này không ạ? Cùng là màu đỏ nhưng cái này là đỏ sáng hơn so với cái màu này. Nó không phải là màu trắng opacity đâu nhá. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo tôi lại chuột phải chọn vào biểu tượng này. Tôi lại chuột phải chọn vào overlay. Mọi người nhìn thế này chưa? Vậy thì bản chất của cái màu chúng ta đã có sự hòa trộn. Đây là hòa trộn làm tươi màu. Xong phần này chưa? Rồi, bây giờ tiếp theo này, F này. Các bạn đã làm xong được cái phần này thì bây giờ tôi sẽ đưa cho bạn phạm trù là để muốn tạo ra nét cho đối tượng như sau. Các bạn ghi cách tạo nét cho đối tượng. Phần này là phần mới, các bạn ghi. Đoạn nào tôi nói ghi là ghi, còn đoạn nào không ghi thì bạn yên tâm không cần phải ghi đâu. Để tạo ra viền hoặc là tạo nét cho đối tượng, cái nét đấy thì trong giá trị về thiết kế đồ họa người ta sẽ có mảng và nét. Mảng là mảng màu, còn nét chỉ là những cái đường viền thôi. Thì bây giờ tôi sẽ tạo ra đường viền cho các bạn bằng cách như sau. Các bạn nhìn này. Để muốn tạo ra một đường viền, người ta sẽ chuột phải vào vị trí đó. Ví dụ tôi muốn tạo ra đường viền của thằng này, tôi phải chọn vào nó. Được chưa? Xong chưa đã? Rồi. Bước thứ hai tôi đã dạy cho bạn về 4 trạng thái của layer. Layer của chúng ta có mắt, có thứ hai là ảnh thu nhỏ, có thứ ba là tên của layer và cuối cùng là chọn vào layer. Có đúng cái này không ạ? Hy vọng đừng quên cái này nha, bởi vì tôi dạy không bao giờ thừa và không bao giờ thiếu. Giữ Ctrl. Nhìn này. Để muốn tạo ra vùng chọn cho đối tượng, quay trở lại vùng chọn của thằng này, người ta giữ phím Ctrl, ấn chặt Ctrl giúp tôi cái. Và tích vào cái ảnh thu nhỏ của đối tượng đó. Bạn có nhìn thấy cái vùng chọn này của tôi quay trở lại chưa? Và sau khi quay trở lại thì sao ạ? Tôi buông cái phím Ctrl ra bởi vì nhiệm vụ tôi đã xong. Bắt đầu làm này. Các bạn có đồng ý với tôi là khi có vùng chọn thì phải có layer mới chưa? Thế tôi đã tạo layer mới chưa? Vậy thì chắc chắn chúng ta phải tạo thôi.
Và bây giờ để muốn tạo ra viền cho đối tượng thì bạn phải nhớ một điều rằng tôi đang dùng công cụ vùng chọn là M. Nhớ nhá. Thì lúc này tôi mới chuột phải được vào biểu tượng. Ở đây có lệnh stroke. Ok, được gọi là tạo viền cho đối tượng bằng vùng chọn. Hiểu cái này chưa đã? Nhớ nhá. Nào, để muốn tạo viền cho đối tượng thì giữ phím Ctrl và tích thẳng vào ô thu nhỏ của cái ảnh đó. Bước 2 phải tạo ra layer mới để tạo ra một đối tượng mới trên đó, đúng không ạ? Và bước thứ 3 là tôi đang ở vùng chọn nên tôi phải trở về vùng chọn và chuột phải chọn vào biểu tượng stroke. Còn nếu mà em trở về phím V thì em không bao giờ chuột phải được đâu nhá. Nhìn này, còn lâu mới chúng ta mới làm được cái điều này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Tôi chuột phải có ra được cái gì không ạ? Không, đúng không? Bởi vì chúng ta đang ở vùng chọn. Cái này quan trọng nhá. Tôi đang làm ở vùng chọn thì tôi chỉ chọn vào vùng chọn thôi. Còn tôi đang ở phím V thì tôi phải tích vào phím V. Nó rõ ràng như vậy nhá. Ok, vậy thì chắc chắn cái này liên quan đến vùng chọn. Sổ xuống, chúng ta chọn vào stroke. Với cái stroke này tôi muốn tạo ra một cái viền 2 pixel và cái màu đó là màu trắng. Có nhìn không ạ? Và ấn OK được không ạ? Rồi, sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl D. Bạn có nhìn thấy cái viền trắng của tôi có chưa? Và cái viền này nó chỉ bao quát xung quanh cái hình thôi. Tôi kéo cho bạn xem. Có nhìn cái viền trắng của tôi không ạ? Ok. Và với cái viền này tôi sẽ chọn cho nó giá trị hòa trộn, đó là overlay. Có nhìn thấy cái chỗ này nó sắc nét không ạ? Tôi đẩy ra ngoài một tí được không ạ? Nào, giữ shift đẩy ra ngoài tí. Overlay. Đẩy ra ngoài tí nhá. Em có nhìn thấy cái viền của tôi có chưa? Đó, đây là chúng ta tập trung để làm đẹp cho một đối tượng đã. Đồng ý cái này chưa? Rồi, tiếp theo tôi sẽ chọn vào giá trị thứ 2 của đối tượng. Đây là cái này đấy ạ. Tôi có thể giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng không ạ? Tôi làm lại lần thứ 2 để cho nhớ thôi ạ. Xong vào này chưa? Lại lập ra một layer mới, bởi vì nguyên tắc là có vùng chọn sẽ có một layer mới. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn vào công cụ M, chuột phải vào biểu tượng đấy, chọn vào stroke lần thứ 2 và tôi cũng có tương tự như vậy. Có nhìn cái màu trắng của tôi chưa? Lại chọn overlay và lại đẩy ra bình thường như này thì các bạn có thấy là tôi đã có viền đúng không ạ? Nhìn có 2 cái viền chưa? Ok, xong chưa? Rồi tiếp theo, cái trò này là trò chuyên gia làm cho công nghệ thông tin. Các bạn có thấy là những cái biểu nét đan chéo nhau thì có những cái ô vuông nhỏ nhỏ đan vào không ạ? Ctrl O, chúng ta đẩy vào đây, chỗ này đúng không ạ? Tôi sẽ vẽ một cái hình vuông nhỏ tầm này được chưa em? Bởi vì tôi xác định là đây là vùng chọn và tôi phải giữ shift tôi vẽ ra cái vùng chọn đó. Lại có vùng chọn, có cần layer mới không ạ? Lập ra layer mới. Đây là nó trở thành một cái thói quen của bạn đấy. Tôi đổ một cái màu đó là màu trắng. Xong cái này chưa? Cái màu trắng này của tôi phải xoay ra bằng Ctrl T. Tôi giữ shift tôi xoay theo mặc định của máy. Enter. Có nhìn này không ạ? Tôi hòa trộn bằng giá trị overlay. Bạn yên tâm một điều rằng tôi đã có một điểm chốt đầu tiên. Cái này dân công nghệ thông tin làm cực kỳ nhiều nếu bạn làm background. Ok, hiểu cái này chưa đã? Rồi nhá. Lúc này sau khi làm xong rồi các bạn, giờ chúng ta sẽ đặt một câu hỏi nhá. Trong thiết kế người ta quan trọng nhất đó là background. Background chúng ta có loại gì? Các bạn có nhìn thấy cái loại nền này chưa? Nền này là đổ từ nền bệt đúng không ạ? Còn loại nền thứ hai là chúng ta có phải dùng bằng ảnh không ạ? Vậy thì chúng ta có thể học cách là đưa một tấm ảnh vào một cái file thiết kế được không ạ? Cái này có phải là ảnh lấy từ chỗ khác sang không ạ? Vậy tôi được quyền dùng cái background này là một cái background khác được không ạ? Tôi đặt vào nền thay cho cái nền là chỉ là một bầu được không ạ? Vậy thì cái cấp độ của chúng ta đi kiếm về là chỉ là thiết kế về search là background cho mỹ phẩm, background cho cái gì đó thì có phải nó đẹp sẵn không ạ? Bắt đầu làm nhá, gì này. Các bạn đồng ý với tôi cái background này đang là một màu đúng không? Tôi sẽ tăng độ đẹp lên cho các bạn xem bằng công cụ Ctrl O. Ctrl O để làm gì? Chúng ta sẽ chọn vào công cụ phím E. Chúng ta sẽ chọn về thư viện này và chúng ta chọn về B background. Trong background này tôi đã có một tông màu như sau. Các bạn có nhìn thấy cái này tôi có một cái là texture color không ạ? Các bạn có chọn texture chưa? Ok, cái này chắc chắn sẽ chuyển đến tay của các bạn trong thời gian sớm nhất. Tích đúp vào đây chúng ta sẽ chọn rất nhiều loại background khác nhau. Nếu sau này mọi người mà đi làm thiết kế thì tôi khuyên các bạn là nên search cho tôi theo chủ đề là background màu đỏ, background màu trắng, background màu xanh, background màu xanh lá cây, background màu xanh gì đó tùy cho bạn. Bởi vì tất cả những màu đấy liên quan đến logo. Em có thấy logo trên thị trường bây giờ có nhiều loại màu không ạ?
ống này dính vào màu đỏ, tôi sẽ chọn background màu đỏ. Tôi sẽ kéo xuống một tí. Với cái điều này tôi sẽ chọn một cái tông màu như sau. Tôi ấn vào đây thì các bạn nhìn thấy cái background chưa? Đây là một cái background tôi sẽ phải đưa vào trong các bản thiết kế tôi, bởi vì trên thị trường hiện tại bây giờ người ta rất thích sự long lanh. Tôi sẽ làm long lanh và bắt mắt cho các bạn xem luôn một thể. Thì cái hình này tại sao tôi chọn nó? Bởi vì bản chất của cái hình này đã có sắc độ rồi, nó có đậm, nó có trung gian và nó có sáng, nên là cái nền của chúng ta rất có chiều sâu. Các bạn đặt mỹ phẩm ở đây rất dễ chết. Hiểu cái này chưa đã? Tuấn và Canchono, nhưng hôm nay rất đáng tiếc chúng ta chỉ học về vùng chọn hình vuông thôi. Đó là bố cục trong khung, vẽ các khung ra cho cạnh chụp ảnh. Còn bố cục ngoài khung và bố cục chìm bên vào nền thì câu chuyện khác nhau. Tôi ấn vào Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy. Sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái lệnh là Ctrl V kép. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Thay cho việc đỡ phải làm như này, đúng không ạ? Vừa rồi làm thủ công đúng không ạ? Bây giờ tôi chia sẻ là Ctrl V kép chính là tắt đi. Okay, tắt đi cho nó nhẹ mà, đúng không? Rồi, Ctrl V kép nhá. Rồi, thấy tắt chưa? Nói đúng nhá. Rồi, tiếp theo. Trước khi cho ảnh chui vào đâu, cho ảnh đè lên đâu, chuột phải cho tôi cái. Có phải background không ạ? Lúc này tôi đâu có quan tâm nó nằm ở đâu đâu. Tôi còn không bật bảng F7 cho các bạn xem mà. Nhưng tôi biết là tôi sẽ cho vào đâu được vậy. Bởi vì làm sao? Tôi quản lý layer giỏi. Đồng ý chưa? Rồi, Ctrl V, tắt đi nhá, được chưa? Rồi, Ctrl V. Bạn có nhìn thấy ảnh này của tôi không ạ? Ok. Sau khi ảnh này, ảnh vào đưa vào hơi to, nhìn thấy cái to không ạ? Ctrl T thu nhỏ lại và tôi kéo vào đây. Ok, đẩy này lên trên tí. Enter. Lúc này các bạn sẽ thấy một điều xảy ra. Tôi đã làm bắt đầu yêu hơn so với phiên bản 1. Hiểu bản chất của cái việc này chưa đã? Rồi, đẩy xuống một tí. Tôi sẽ đặt nhẹ, được không ạ? Tất nhiên nó sẽ đẹp hơn với hình tròn nữa cơ. Nhưng hình này tạm thời như này đã, được chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ liên quan đến phần đề đặt logo. Đồng ý không ạ? Rồi, chúng ta ấn vào Ctrl O. Lúc này chúng ta sẽ chọn đến ổ E. Chúng ta sẽ chọn đến Photoshop và chúng ta chọn vào mỹ phẩm. Thì các bạn có nhìn thấy tôi có cái tông màu này không ạ? Tôi chọn luôn cái ông này. Được chưa? Rồi, mọi người nhìn thấy cái logo chưa? Thì việc đầu tiên là có phải là ấn vào Ctrl A là chọn hết logo không ạ? Ctrl C logo và Ctrl V kép logo thì có phải là tắt đi không ạ? Xong chưa? Rồi, bây giờ sau khi làm xong chúng ta sẽ chọn biểu tượng như sau. Tôi sẽ vẽ một cái hình vuông đặt vào đây. Mọi người nhìn thấy cái hình vuông của tôi chưa? Rồi nhá. Tôi ấn vào F7 thì có vùng chọn rồi thì phải có layer mới. Có layer mới rồi tôi đổ một cái màu trắng. Thì các bạn nhìn thấy tôi đổ màu trắng. Các bạn có thấy là cái này nó bị chui xuống tận dưới không ạ? Bởi vì nó nằm ở dưới không ạ? Chúng ta có nhớ lại cái lệnh là cho lên trên tất cả không ạ? Rồi, Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải lên trên tất cả chưa? Có phải là những cái lệnh hôm trước học không ạ? Ok, lúc này tôi sẽ xoay đối tượng ra bằng Ctrl T và tôi xoay như này được không ạ? Tôi sẽ đặt ở vị trí này. Sau khi đặt xong tôi ấn vào số 50. Số 50 sẽ là opacity bằng 50. Đồng ý chưa? Chọn với giá trị như sau bằng overlay. Bạn sẽ nhìn thấy trong suốt. Nhìn không ạ? Tiếp theo, cái đối tượng này tôi có thể Ctrl Z thêm một độ nữa không ạ? Có thấy sáng lên chưa? Ctrl T vào trong. Có nhìn này không ạ? Rồi, lúc này tôi sẽ chơi một trò như sau là tôi sẽ tăng cái giá trị này lên 100% là màu trắng. Ctrl Z một lần cuối cùng được không ạ? Ctrl Z thêm một lần cuối cùng nữa và Ctrl T thu nhỏ cái hình này vào. Và cái này không có hòa trộn gì hết. Có nhìn thấy không hòa trộn không ạ? Và vừa rồi các bạn có thấy là tôi đã Ctrl A, Ctrl C copy cái logo rồi không ạ? Thì có phải đây là cái layer mà tôi đang chọn đúng chưa? Tôi ấn vào Ctrl V. Nhìn Ctrl V tôi logo vào đây đúng không ạ? Làm nào để cho ảnh logo chui vào hình? Ctrl gì? Ctrl Alt G, nhìn chưa? Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại cái này. Cái này nó sẽ vất vả hơn tí. Trong trường hợp này khi mà logo tôi đặt vào đây được rồi, bạn sẽ thấy một điều xảy ra như sau là cái này bị thiếu. Có nhìn thấy chỗ này bị thiếu không ạ? Ok, chỗ này có bị thiếu không ạ? Bị thiếu này, nhìn thấy chưa? Rồi,
Vậy cái ảnh này các bạn có nhìn thấy cái đây là có màu ghi không ạ? Tôi vẽ một cái vùng chọn vào đây cho các bạn. Nhìn vẽ vùng chọn chỗ này chưa? Thì có phải, và tôi đang chọn vào layer có phải là cái logo này không ạ? Không cần phải layer mới, bởi vì bây giờ là phải xử lý kỹ thuật. Nếu tôi ấn vào Ctrl T trên tấm ảnh này với vùng chọn này thì có phải nó chỉ chọn một cái tấm ảnh này, chỉ đoạn này không ạ? Ctrl T, các bạn có nhìn thấy chỗ này không ạ? Vậy thì cái tấm ảnh logo của tôi, cái đoạn này nó đang chỉ là một đoạn nhỏ nhỏ, vậy tôi có thể kéo dài xuống dưới được không ạ? Xem nó có trùng màu không nhá. Các bạn nhìn đây, chỗ này chưa, tôi kéo vào như này được không ạ? Các bạn có nhìn thấy tôi xử lý cái ảnh này chưa? Ok, Enter, Ctrl D. Vậy thì phía trên có xử lý được không ạ? Ok, M quét qua phần này là vùng tròn. Ctrl T được không ạ? Và đẩy cái này lên trên được không ạ? Mọi người nhìn thấy tôi đã xử lý xong phần logo chưa? Ctrl D dứt lệnh. Lúc này chúng ta sẽ dùng V chuột phải vào biểu tượng ở dưới. Nhìn thấy cái này chưa? Tôi sẽ đặt không hòa trộn. Lúc này tôi đã có một sản phẩm, đó là logo và ảnh của đối tượng. Bây giờ chúng ta sẽ đặt text. Đồng ý không ạ? Nào bây giờ chúng ta đặt text nhá. Để muốn đặt text được cái đối tượng này, chúng ta sẽ bật cái file Word lên và chúng ta sẽ đặt thử xem. Chúng ta bật file Word lên và tất cả những cái bài Word này thì tôi đã lên trên mạng tôi search và tôi đánh lại một đoạn thôi. Hy vọng rằng các bạn cũng sẽ làm giống tôi. Đoạn đầu tiên rất chưa đẹp được, chưa đẹp xuất sắc được, nhưng mà chúng ta có thể làm được cái này. Lúc này tôi sẽ chỉ ra ưu và nhược điểm của một cái nền long lanh là những chỗ nào. Không phải cứ làm nhìn nó bắt mắt như này đã là ngon đâu nhá. Đặt chữ vào khoai lắm đấy. Nếu bạn đặt thông số của cái màu chúng ta nằm ở đây này, bạn đặt chữ trắng đặt trên nền này cực kỳ khó nhìn. Vậy nên chính vì vậy mà tôi phải kéo đối tượng này xuống dưới một tí để tôi đặt chữ vào đây ạ. Mọi người hiểu cái đoạn này chưa? Đấy là lý do đấy ạ. Còn bạn đặt như này thì chữ bạn không bao giờ đặt ở đây, nhưng nền lại rất là đẹp và rất là hài hòa. Có hiểu cái này không đã? Ok, chúng ta chọn sau. Và lúc này sau khi làm xong, tôi thấy rằng hai cái nét này của tôi đang rất là đều nhau, mà tôi muốn tạo chiều sâu. Tôi chuột phải vào biểu tượng, chọn vào đây số 4. Có nhìn này không ạ? Tôi có thể được quyền kéo xuống đây như này được không em? Tôi ấn vào số 4 được không ạ? Số 4 này ổn hơn đúng không ạ? Ok. Tiếp theo tôi sẽ ấn vào giữ phím Alt, tôi kéo đẩy lên đây được không ạ? Tôi ấn vào số 2 được không ạ? Mọi người nhìn thấy, tất nhiên tôi thêm nền nhưng mà lại không có giá trị về tranh chấp hình chính và phụ. Nó chỉ là những cái nền thôi. Ok, được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở đây. Các bạn nhìn này, mỹ phẩm Nhật Bản. Được chưa? Ok, tôi sẽ copy vào đây. Chúng ta sẽ copy bằng Ctrl C. Ctrl C. Sau khi Ctrl C xong thì bạn sẽ sang bên file Photoshop của chúng ta và chúng ta bắt đầu làm. Thì riêng cái phần text này nó nằm ở phần T. Các bạn có thể chọn phần T luôn và tích thẳng vào đây. Nhìn chưa? Thì đang nhấp nháy đúng không ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl V thì lúc này text của chúng ta đã được copy paste lại. Nhìn copy chưa? Chúng ta được quyền dịch chuyển nó không ạ? Nó thấy hơi nhỏ quá. Vậy chúng ta có thể dùng được Ctrl T không ạ? Ok, Ctrl T, phóng to ra. Đây ạ, em có thấy khó nhìn không? Thấy khó nhìn chưa? Rồi ok, vậy thì chuột phải chọn cái này kéo xuống dưới một tí nữa, dễ nhìn hơn chưa? Ok, chuột phải. Lúc này trong cái giá trị này tôi sẽ ấn vào biểu tượng T và tôi ấn vào biểu tượng T nhá. Copy qua cái top 10 này, Ctrl X. Ctrl X là cắt nó đi. Sau đó dùng T tích ra bên cạnh, Ctrl V. Tôi có riêng top 10 để nguyên. Đây top 10 đây. Sau khi đã làm xong, tôi là thương hiệu bán chạy 60%, giảm 60%, ok, tính sau. Cái phần này tôi sẽ copy ra một đoạn mới nữa. Tôi lại copy cái đoạn này, quét qua đây, Ctrl X, tích vào đây, copy riêng. Bởi vì khi thiết kế đồ họa người ta không nằm trên một đối tượng text đâu, là các cụm text khác nhau. Đây, text của tôi đây, được chưa? Rồi top 10. Thì riêng cái phần này các bạn có thể đặt vào giữa bằng cách như sau. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo vào đây ạ. Ctrl T kéo vào đây ạ. Nguyên tắc của làm chữ khi thiết kế thì chỉ cần đọc làm sao nó cảm giác là một hình chữ nhật. Đó là cách đọc an toàn. Và tôi nhấn mạnh được top 10. Đồng ý không ạ? Ok. Sau khi làm xong các bạn nhìn này, chỗ số 10 này tôi có thể nuôi lại tí được không ạ?
Lùi lại cũng chả ảnh hưởng đúng không ạ? Ok, tôi đã ấn vào Ctrl T và tôi kéo ra một tí nữa. Ok, chuột phải chọn vào biểu tượng này, kéo xuống dưới. Đặt tạm đẩy ra nhá. Rồi ok, đẩy lên đây. Trong trường hợp mà khi tôi dùng text, các bạn nhớ nhá, F7 này. Để ý này. Tôi chọn vào chuột phải chọn vào layer text này. Có nhìn không ạ? Thì riêng cái phần text này tôi muốn rằng nó phải là in hoa. Thì bạn nhớ nhá, T. Thì các bạn có nhìn thấy bảng điều khiển không ạ? Dậy dần đi cho nó vui. Các bạn nhìn này, tích vào text. Các bạn có nhìn thấy ở đây là cái bảng mà text của tôi không ạ? Muốn biến toàn bộ đối tượng này thành chữ in hoa, chúng ta sẽ chọn vào chữ TT. Nhìn thấy không ạ? Buông TT ra thì là trở thành bình thường. Nhìn thấy chưa? Ok nha, tích nha. Tắt bỏ đi, không cần dùng nữa. Ctrl T thu nhỏ lại cái hình này. Rồi ok, xong rồi. Thế là tôi đã đặt được rất an toàn. Và tôi chuột phải chọn thêm cái này, tôi kéo sang đây một tí để khoảng cách làm sao từ đây đến đây bằng từ đây đến đây. Đồng ý không ạ? Rồi tiếp theo. Với cái giá trị thương hiệu bán chạy nhất tôi sẽ đặt ở vị trí này. Và cái này tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi kéo dài ra một tí ạ. Còn cái giảm 60% tôi tính sau. T tôi x vào đây, Ctrl X. Riêng hôm này tôi sẽ đặt nhảy. Chọn vào biểu tượng. Tôi chọn vào biểu tượng giữ shift thì có phải chọn được tất cả này không ạ? Các bạn sẽ ấn vào Ctrl T, có nhiều người ta sẽ làm nhảy. Nào giảm 60%, Ctrl V. Đây ạ. Lúc này để muốn ít hơn tôi sẽ quét vào chữ đếm này, đến để tôi xóa đi, tôi chỉ cần giảm 60% thôi. 60% này tôi sẽ ấn vào đây, xuống dưới dòng được không ạ? Kéo biểu tượng này đi, xóa điểm này đi, thì lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T, điểm này nó sẽ to ra. Cái này có thể xứng đáng là một ô không ạ? Cho nên trên tất cả bằng Ctrl Shift khoảng vuông tôi đặt vào đây được không? Cái này có rất nhiều cách để các bạn làm nhá. Như này. Tôi chuột phải và biểu tượng là một cái, giữ shift chuột phải cái thứ hai, giữ shift chuột phải cái thứ ba, tôi sẽ chọn được 3 cái này. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo cái này to ra. Biểu tượng thứ hai của tôi sẽ đặt như này đúng không ạ? Nào, trước khi làm cái này nhá, tôi sẽ chuột phải chọn vào cái giảm 60%. Đây các bạn sẽ nhìn thấy cái này rồi đúng không ạ? F7 lập ra một layer mới, bắt đầu vẽ một cái vùng chọn cho tôi. Cái này tôi sẽ để là một cái màu hồng y ngắn, tôi chỉ vào đây. Tôi lấy cái màu của màu hồng đó. Nhìn thấy không ạ? Rồi, lúc này sau khi làm xong tôi sẽ đổ một cái màu hồng trước đã. Anh nhìn thấy màu hồng này không ạ? Sau khi màu hồng xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi xoay dọc cái biểu tượng này ra và tôi đặt ở vị trí làm sao không ảnh hưởng đến mặt của cô gái. Mọi người nhìn thấy cái này chưa? Rồi, lúc này chúng ta sẽ chuột phải về biểu tượng 60 và chúng ta có thể đặt vào đây được không? Nó bị dưới, cho nên trên bằng Ctrl Shift ngoặc vuông tay phải. Ok, thì các bạn nhớ một điều rằng là tôi đã có được một cái giải pháp là đặt một cái đối tượng, một cái nền sản phẩm thiết kế như thế này. Nhưng riêng cái hình này, các bạn nhìn thấy hình này chưa? Tôi có thể thêm một cái viền được không? Hay là tôi có thể chuột phải chọn vào cái giảm, chuột phải chọn cái màu hồng, tôi đặt vào đây được không? Tôi đặt vào đây được không? Chuột phải chọn vào cái biểu tượng này 60 đẩy lên đây được không? Và Ctrl T cho nó nhỏ được không ạ? Người ta có rất nhiều giải pháp. Và chúng ta được quyền đặt vị trí nào cảm thấy nó hợp lý và vừa mắt thì chúng ta sẽ để lại giúp tôi. Cái này có hợp lý không? Chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây, đặt lên đây được không ạ? Và tất nhiên chuột phải chọn vào cái 60% đúng không ạ? F7. Rồi F7 đây ạ. Ok, tôi kéo cái này xuống dưới được không ạ? Giảm cái này xuống được như này được không ạ? Mọi người thấy chưa? Chúng ta đặt rất nhiều cách khác nhau. Lúc này cái hình của chúng ta nó đặt ở đây là số 9. Chúng ta ấn vào số 5. Ctrl G lên một độ nữa, chúng ta sẽ dịch chuyển thành hai cái hình. Có nhìn này, hai cái hình không ạ? Sau đó chúng ta ấn vào Ctrl G tiếp theo một lần nữa thì có phải có 3 cái hình không ạ? Nhưng riêng cái hình số 3, các bạn nhìn này, tôi sẽ đặt là 100%. Và tôi đặt ở vị trí này. Và 60% sẽ đặt ở trong đây. Mọi người thấy cái này chưa ạ?
Ok, thì đây cũng chỉ là một cái cách mà người ta làm ra một cái banner từ những cái vùng chọn cơ bản, chỉ chọn ảnh cho sang và trộn là xong. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, tôi sẽ đi sang bố cục số 2 cho các bạn. Và bố cục số 2 chúng ta lại nhắc lại từ đầu với toàn bộ tất cả những cái cụm vừa rồi. Đồng ý không ạ? Ok, các bạn đi bố cục số 2. Ctrl Shift S. Chúng ta sẽ lưu cái bộ này lại. Chúng ta sẽ có 1 2 3 và chúng ta sẽ có đây thiết kế. Bây giờ mình tắt cái bảng này đi cho các bạn nhé. Bảng nhìn này tôi sẽ tắt cái này đi không ạ? Rồi, cái này tôi cũng tắt luôn. Được không? Tôi bắt đầu đến cái này. Tôi sẽ vẽ lại từ đầu cho các bạn dễ nhìn hơn. Chúng ta sẽ bắt đầu vẽ lại từ đầu và xóa hết. Nào, bắt đầu nhá, nhìn này. Các bạn có đồng ý với tôi là tạo ra một khổ giấy thì có phải là tạo ra khổ giấy bằng Ctrl N, sau đó thì chọn cho tôi một cái kích thước là 1200 x 628 chưa? Xong phần này chưa ạ? Rồi nhá. Bây giờ chúng ta sẽ chốt phần thứ hai, đó là tôi sẽ làm về thương hiệu đồng hồ. Vậy thì thương hiệu đồng hồ tôi sẽ làm luôn, bắt đầu là lấy từ cái background được không ạ? Nào các bạn nhỉ. Tôi sẽ ấn vào Ctrl và chọn một cái background. Chọn vào ổ E và chọn vào thư viện ảnh. Lúc này chúng ta sẽ chọn đến phần texture và kéo xuống, thì lúc này tôi có một cái nền đen khá là bắt mắt. Đây tôi sẽ kéo cho bạn xem. Cái này bạn có thể làm bằng màu, các bạn có thể làm bằng bất cứ gì đâu. Ok, tôi chọn vào đây. Mọi người nhìn thấy cái nền này của tôi chưa? Nền này đen xì và nó có đường chuyển động đây. Thì nguyên tắc là tôi sẽ làm nền cho sản phẩm bằng cái này. Cái nền bạn nhìn thấy chưa? Kích thước của này một chiều là 1200, chiều thứ hai là 628. Tiếp theo này, Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V là tắt nó đi. Lúc này tôi chuột phải chọn vào biểu tượng là cái background, tôi sẽ ấn vào Ctrl V thì các bạn có nhìn thấy cái nền của tôi không ạ? Nào, Ctrl T, chúng ta sẽ thu nhỏ toàn bộ đối tượng này lại và đặt vào vị trí quan trọng nhất. Đây ạ. Rồi nhá, đoạn này xong rồi đúng không ạ? Nào tiếp theo nhá, làm giống như vùng chọn đầu tiên này. Tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn đầu tiên, tôi chọn là M. Vùng chọn này tôi muốn trở thành hình vuông, tôi giữ Shift tôi kéo vào đây. Bạn nhìn này không ạ? Ok. Nhưng trước khi làm cái này tôi sẽ vẽ bằng những hình tròn nhỏ hơn. Nhìn hình tròn nhỏ hơn không ạ? Nhá, bạn vẽ vào đây này. Có vùng chọn rồi thì phải có một layer mới. Đổ màu trắng nhá. Các bạn có nhìn cái hình này của tôi chưa? Rồi, bước tiếp theo Ctrl T và chúng ta xoay góc ra theo mặc định của máy và chúng ta sẽ kéo đối tượng này dài ra, kéo sang bên tay trái một tí nữa. Tôi có một phiên bản đầu tiên là cái này, nhìn đúng không ạ? Rồi tiếp theo nhìn này, sau khi chọn xong cái này các bạn nên chọn cho tôi opacity bằng 50. Có 50 rồi, chúng ta có 3 layer. Layer thứ nhất màu đỏ không tính, layer thứ hai là background màu ảnh và layer thứ ba là chính là màu ghi. Nhìn màu ghi sáng chưa? Đối tượng này tôi ấn vào Ctrl G thì có phải nhân bản không ạ? Và chúng ta dịch chuyển vào bên trong. Được chưa? Đoạn này các bạn này sẽ chốt cho tôi cái phần này nha, cho nó chuẩn xác này, bởi vì đoạn này là tôi làm lại. Và làm lại thì nó sẽ có một cái hệ thống nhìn cho kỹ hơn, được không ạ? Nào, tích vào đây. Nào, xong chưa? Tiếp theo này, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G tiếp theo một lần nữa thì có phải lên trên cùng không ạ? Riêng cái ảnh này tôi sẽ đặt cho nó giá trị là 100%. Các bạn có nhìn thấy sáng trưng không ở chỗ này không ạ? Nhìn chỗ này chưa? Ok. Lúc này sau khi đã làm xong toàn bộ đối tượng rồi, tôi sẽ chuột phải đối tượng dưới để tôi tạo ra sắc độ cho đối tượng. Đây, đối tượng dưới đây. Ctrl G là một cái nữa. Và cái này tôi sẽ chọn vào giá trị lệch đối tượng đi và tôi sẽ ấn vào số 3. Nhìn thấy số 3 số 2 chưa? Đoạn này xong rồi nhá, nhìn này quản lý này. Trước khi làm chúng ta kiểm định, chuột phải chọn ở đây xem cái này chính xác chưa? Chính xác rồi. Bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O, cho ảnh vào thôi đúng không em? Ctrl O. Sau khi vào Ctrl O xong, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là ổ E. Tôi sẽ làm đi 3, 4, 5 lần cho các bạn dễ nhớ hơn. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào đồng hồ. Thì trong phần này đồng hồ của tôi có Omega, các bạn sẽ nhìn thấy rất nhiều loại đồng hồ khác nhau. Có hai phong cái, một cái là bạn sẽ chọn vào đồng hồ, hai là bạn sẽ chọn hình ảnh đồng hồ. Thì lúc này tôi sẽ back ra cho các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh.
Tôi muốn có người bởi vì nó sẽ có tổng quan và trích đoạn. Người là cái giá trị mà để chúng ta nhìn nó bắt mắt. Tôi sẽ chọn vào D. Tôi sẽ kéo xuống một tí. Bạn thấy nhá, có rất nhiều người và tôi sẽ chọn cái người hình ảnh như này. Ok, tôi sẽ chọn đây. Các bạn nhìn thấy cái ảnh của tôi chưa? Cái ảnh này sắc độ rất là tốt rồi. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A là chọn hết. Là chọn hết đúng không ạ? Ctrl C là copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Thì có phải là trước khi cho ảnh chui vào đâu bạn phải chuột phải chọn vào đó chưa? Đây, chuột phải chọn nó này, chính xác chưa? Rồi bắt đầu chúng ta làm này. Ctrl V. Ảnh cho chui vào rồi. Bây giờ làm nào ảnh để cho chui vào? Thì người ta sẽ có lệnh là Ctrl Alt G. Đúng chưa? Ctrl Alt G. Ctrl T, Ctrl Alt G chui vào rồi nhưng bây giờ phải làm nào? Nó to quá. Phải ấn vào Ctrl T, thu nhỏ lại được không ạ? Ok, chúng ta sẽ đặt vào đây. Các bạn đồng ý tôi cái điểm này chưa? Ok, bắt đầu tạo ra bố cục đồng hồ tốt rồi. Nó vẫn là những cái bố cục về cơ bản là vẽ vùng chọn xong rồi cứ opacity xong rồi cho ảnh chui vào là hết. Được không ạ? Không có lệnh gì mới nhá. Nhìn này, chuột phải chọn vào biểu tượng. Lúc này chúng ta sẽ thử chọn vào overlay thử xem nó có được không. Nhìn không? Mất màu chưa? Em có thể có những cái mà chúng ta dùng overlay thì được, nhưng có những cái overlay thì sẽ bị mất màu. Nên chính vậy tôi sẽ để trở về định dạng ban đầu cho các bạn. Nhìn thấy chỗ này chưa? Ok, chỗ này tôi sẽ chọn vào số 30 40 để cho nó trầm đi một độ. Cái viền này tôi sẽ cho nó sáng lên một độ, bởi vì cái này là bao nhiêu? 50, tôi sẽ chọn vào số 8. Hiểu cái này chưa đã? Xong rồi nhá. Các bạn nhìn này. Khi mà đặt đối tượng chữ trên nền đen thì có phải là chữ sẽ màu sáng không ạ? Bây giờ công việc tiếp theo của chúng ta là sẽ đặt cái gì ạ? Chúng ta sẽ vẽ một cái hình vuông tiếp. Bạn nhìn thấy vẽ tôi vẽ hình vuông chưa? Cái này xong hết rồi nhá. Nhìn thấy xong cái này chưa? Nào, công việc đầu tiên của chúng ta là gì? Khi có vùng chọn sẽ có layer mới. Cái này tôi sẽ đặt một cái đồng hồ, trích đoạn của đồng hồ. Có nghĩa là cái đồng hồ này nhìn ở xa này chúng ta không biết là nó quý ở chỗ nào thì tôi phải trích đoạn nó lên. Cái mặt đồng hồ nó sẽ ra sao, kim đồng hồ nó làm cái gì. Kiểu giống như chúng ta quảng cáo cho một khu chung cư đấy thì tôi chụp toàn cảnh của khu chung cư. Sau đó những cái trích đoạn tôi sẽ có như là bệnh viện, trường học, khu vui chơi và siêu thị. Thì tôi không cần nói câu gì tôi vẫn bán là cái đó. Bởi vì đấy là tiện ích. Thì cũng giống như bạn muốn bán một cái đồng hồ thì bạn phải có người đẹp đã đeo cái đồng hồ đấy đã. Có đẹp không? Đẹp. Nhưng vấn đề là tại sao nó sang trọng? Ok, vậy chúng ta phải trích đoạn nó lên là cái dây nó phải đẹp không? Cái mặt đồng hồ có sang trọng không? Bằng kim cương không? Thì chúng ta phải trích đoạn. Người ta sẽ có tổng quan và trích đoạn. Ok, lập ra một layer mới. Layer mới rồi đúng không ạ? Đổ một cái màu. Ctrl D rất lạy. Các bạn đồng ý tôi có này chưa? Nào, Ctrl T xoay góc độ ra. Thu nhỏ lại được không ạ? Đặt vào đây được không ạ? Mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa? Lúc này sau khi bạn đã đặt xong được đối tượng rồi, tôi sẽ ấn vào số 5. Nhìn số 5 chưa? Là opacity bằng 50. Ctrl G thì có phải có hai cái này không ạ? Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T thu nhỏ lại. Sau khi thu nhỏ lại tôi sẽ đặt là 100%. Mọi người 100% chưa? Rồi tiếp theo này. Lúc này tôi sẽ copy thêm một cái nữa bằng Ctrl G nữa. Có 3 cái và cái này là chính là cái nhỏ hơn. Thì vừa rồi tôi có chia sẻ bạn lệnh là Ctrl Y ngắn là biến màu trắng trở thành màu đen không? Tôi sẽ ấn vào Ctrl Y ngắn. Bạn nhìn thấy màu này chưa? Tôi đặt vào đây. Hình này tôi sẽ phải thu nhỏ lại bằng Ctrl T, thu nhỏ lại một tí. Các bạn có nhìn thấy cái viền này của tôi màu đen chưa? Rồi, cái hình màu đen này tôi sẽ cho một hình ảnh đồng hồ vào đây. Còn đây là tổng quan, còn đây là trích đoạn. Ctrl O. Tôi sẽ chọn đến phần ổ E. Chúng ta sẽ chọn vào Photoshop và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là đồng hồ. Tôi sẽ chọn vào Omega, thì đây là cái đồng hồ mà tôi sẽ chọn cho các bạn. Tôi sẽ chọn cái hình này. Đây hình ảnh đồng hồ đấy. Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Trước khi cho chui vào đâu, chuột phải chọn vào cái đó. Có nhìn thế này không ạ? Rồi, Ctrl V. Tôi thấy chưa? Bây giờ cho ảnh chui vào có phải dùng lệnh là Ctrl Alt G không ạ? Rồi, được rồi.
Sang trọng chưa? Có nghĩa là người ta trích đoạn cái đồng hồ đó. Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại cái đồng hồ để cho các bạn có thể nhìn được. Có nhiều bạn thích cho thu nhỏ như này. Ok, Enter. Tôi đã có đồng hồ tổng quan và trích đoạn. Xong phần này chưa đã? Vậy thì có phải phần bên này là em đặt logo và text không ạ? Ok, thì lúc này chúng ta tắt bỏ cái chủ đề này đi. Chúng ta sẽ bật cái file thiết kế của chúng ta lên. Thì cái này có phải là đồng hồ không ạ? Thì có file word chưa? Có rồi, bật lên. Cái này tôi chép ở trên mạng mà. Có nghĩa là cái phần text này nó chép từ một cái banner khác, chứ tôi không tự sáng tạo cái này đâu nha. Ok, chúng ta sẽ chờ một tí thì ở đây nó sẽ có một cái thương hiệu đồng hồ đẳng cấp thế giới, được chưa? Còn phần 2 nó chỉ có như này thôi. Ok, tôi sẽ chọn vào đây Ctrl C. Tôi sẽ chọn một biểu tượng text nhìn này. Tắt bỏ nhá. T, có phải là text không ạ? Chọn vào T. Tích thẳng màn hình. Ctrl V. Sau khi Ctrl V xong, tích vào đây. Tôi thấy chữ bé quá, Ctrl T. Thôi phóng to lại. Lúc này xảy ra một vấn đề như sau. Tôi sẽ nói cho bạn một triết lý khi mà dùng về chữ thì người ta sẽ có nguyên tắc là chữ dày đi với chữ mỏng, chữ có chân đi với không chân, sắc độ giữa sáng và đậm. Ok, vậy thì lúc này tôi muốn nhấn mạnh là thương hiệu đồng hồ hay là đẳng cấp thế giới thì tôi sẽ chọn vào đẳng cấp thế giới. Tôi sẽ nhấn mạnh bằng Ctrl X. Tôi cắt nó đi để làm gì? Tôi tích vào đây. Bạn nhìn thấy cái text của tôi sẽ copy đây nhỉ, chưa? Copy. Sau đó tôi phóng to lại. Như này rồi đúng không ạ? Thì các bạn nhìn này, để ý này. Để muốn chọn được phông chữ theo đúng ý đồ, tôi khuyên các bạn lên trên mạng search cho tôi là phông chữ đồng hồ. Em biết chữ phông chữ đồng hồ không ạ? Vào Google nhá, search phông chữ đồng hồ cho tôi. Bởi vì chúng ta làm về đồng hồ mà. Nếu mà chúng ta làm về mỹ phẩm thì chúng ta sẽ search là phông chữ mỹ phẩm, nhưng phải search bằng tiếng Anh. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Ok, chúng ta search phải tìm ra những cái phông của chúng ta, nhưng chắc chắn phông sẽ không bao giờ hỗ trợ tiếng Việt, bởi vì đấy là phông nước ngoài. Nhưng em yên tâm một điều rằng là cái việc có dấu không có dấu không thành vấn đề, bởi vì tôi sẽ dạy cho bạn chế dấu. Thiếu dấu chúng ta chế được mà, đúng không? Nhưng phông nước ngoài rất là đẹp và sang trọng, chứ đừng bao giờ nghĩ một cái phông đánh từ tiếng Việt đâu nhá. Đánh tiếng Việt là vứt đấy. Đây là như này. Và phần thứ hai, bạn cần lưu ý cho tôi một cái loại phông nữa là phông UTM. Phông UTM, bộ phông của nó khá là giống với nhiều phông chữ của nước ngoài, nhưng lại được hỗ trợ về dấu. Thì tôi cho bạn xem, đây có phải là text tôi chọn chưa? Ấn vào T. Các bạn có nhìn thấy biểu tượng chỗ này không ạ? Bạn muốn thay phông, tôi sẽ tích vào đây một cái. Bạn tích một cái thì ngay tức nó sẽ bôi xanh. Tôi sẽ chọn vào phông chữ là U. Tôi đánh chữ U. Phần thứ hai tôi đánh chữ gì? Nhìn này, U này, T này, nhìn thấy không? M này. Các bạn nhìn thấy UTM không ạ? Nếu bạn nào mà siêu sao nhớ tên phông càng tốt, còn nếu tôi không nhớ tôi chỉ chọn UTM thôi. Tuấn Enter. Các bạn có nhìn thấy phông chữ nó sẽ thay đổi này. Chuột phải chọn vào đây T UTM. Được chưa? Chúng ta sẽ tích vào đây F7, chúng ta chọn vào đúng phông chữ. Đây UTM. Đây là phông chữ mà chúng ta sẽ chọn. Các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Sau khi tôi chọn xong tôi tích vào đây một cái, tích vào một cái nhé, ấn nút xuống dưới. Không biết nó có thay không? Được rồi. Chết thật. Nào, phóng to nào. Đẩy sang bên này này. T. Ấn nút xuống dưới, nhìn lên xuống dưới chưa? Ấn nút xuống dưới nữa thì nó thay này, ấn nút xuống dưới nữa, xuống nữa. Phông này khá là dịu dàng, cái này phông mới hợp với đồng hồ nữ. Đồng ý không ạ? Nhưng thôi, ok, bỏ qua, hôm nay chúng ta học về đồng hồ nam, được không ạ? UTM. Sau khi tôi chọn UTM xong, tôi sẽ kéo xuống và tôi có thể lăn chuột bằng cách như này, và tôi chọn đến một cái phông khá là cứng. Ví dụ tôi chọn phông cứng này. Các bạn nhìn thấy phông cứng chưa? Tôi sẽ chọn phông này để làm phần đồng hồ nam của tôi. Và phông chữ này các bạn có đồng ý với tôi là đang là phông chữ thường không ạ? Tôi sẽ ấn vào biểu tượng bảng của chữ, nhìn thấy chỗ này chưa? Vừa tôi tích vào. Các bạn có nhìn thấy chữ TT không ạ? In hóa hết rồi. Chọn vào đây. Và sau khi tôi chọn xong, các bạn đồng ý với tôi là cái chữ này màu tím có hợp không? T. Các bạn nhìn thấy tôi sẽ kéo hẹp cái này lại cho các bạn dễ nhìn này. T này. Thì có phải nó có màu không ạ? Cái này tôi cũng không giấu nha. T có màu ngay, tích vào đây.
Bạn muốn lấy màu từ đâu thì tôi khuyên bạn câu rằng hãy chỉ vào mặt của đối tượng. Người ta gọi là kéo màu từ sản phẩm, tích vào đây. Bạn sẽ có được cái màu của phông chữ là màu này. Người ta gọi là kéo màu từ sản phẩm ra thì nó sẽ không bị nạc tông của các bạn được. Đồng ý chưa? Rồi. Phần thứ hai, sau khi tôi chọn xong tôi chuột phải, tôi chọn vào cái thương hiệu đồng hồ và tôi chọn vào T. Các bạn nhìn này chưa? Cái này chúng ta sẽ sẽ chọn một cái phông, ví dụ tôi chọn vào ghi. Và phông chữ này tôi sẽ chọn là trắng, tôi sẽ thu nhỏ lại được như này không ạ? Đấy, làm đơn giản là nó sẽ như này. Và sau khi làm xong các bạn nhớ một điều rằng nếu bạn muốn cho cái trên nhỏ đi cũng được, tôi sẽ chọn là nhỏ đi. Ở phía dưới tôi sẽ chuột phải chọn cái này cho to ra và căn vào giữa, bởi vì phông chữ này tôi sẽ căn giữa như này. Các bạn nhìn này chưa? Và chuột phải cả hai, lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại một tí, đẩy lên trên đây một tí ạ. Các bạn nhìn chưa? Vậy thì cái này bây giờ có phải thiếu một cái logo không ạ? Thì công cuộc còn lại chúng ta đã chọn logo. Logo đây ạ. Và logo này các bạn lên trên mạng search cho tôi là logo.png. Có một số logo của thương hiệu đó người ta sẽ là logo không có nền. Này các bạn chỉ việc lấy về thôi ạ. Logo thủng rồi, chỉ việc lấy thôi. Còn có loại logo mà bạn search là logo của thương hiệu đấy nhưng nó có ảnh thì chịu khó phải đồ ạ. Và có cách khác là sẽ chui vào cái hình giống như vừa rồi đấy ạ. Các bạn có thấy cái mỹ phẩm vừa rồi tôi cho chui về hình vuông không ạ? Ok, vậy thì có hai cách. Cách thứ nhất là sẽ search logo PNG. Logo thứ hai là logo có hình bằng ảnh. Và logo thứ ba là dạng vector. Logo đấy chấm vector thì bạn sẽ có là file Illustrator. File thứ hai là file Corel. Các bạn chỉ bật lên và kéo sang thôi. Các bạn hiểu cái này chưa? Có rất nhiều kiểu nhá. Nhưng tóm lại nếu mà nó không có cả hai thì yên tâm một điều rằng chắc chắn bạn phải học Illustrator là cái chắc. Bởi vì không học Illustrator bạn sẽ không bao giờ làm được logo đấy nét đâu ạ. Có nhiều người bảo em học Photoshop thôi, nhưng mà vấn đề là đến logo người khách hàng người ta đưa cho thì lại mình không thể làm được, vỡ hình rồi. Tính sao? Có đồ lại không ạ? Có chứ. Rồi ok, tôi ấn vào Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là copy và sang bên này thì có phải tôi paste vào đây không ạ? Nhìn chưa? Không biết nó nằm đâu. Nào, Ctrl V. Em có nhìn thấy cảnh này chưa? Có nhìn thấy không ạ? Nó bị sao lại không nhìn được ạ? Bởi vì nó quá to. Nó to nhanh cơ mà em. Cái ảnh của tôi to lắm. Tôi thu nhỏ lại, đẩy vào đây. To chưa? Ok, to vào đây. Phóng to. Enter được không ạ? Kéo vào đây được không ạ? Ctrl T được không ạ? Thu nhỏ được không ạ? Enter được không ạ? Không, vậy thì cái này tầm gọi là đặt như này gọi là vừa. Hiểu bản chất của cái này chưa đã? Ok. Thì với phiên bản số 2 này các bạn sẽ tạo ra một cái phiên bản thiết kế rất là đơn giản như này thôi ạ. Nhưng nếu mà làm được như này thì chúng ta đã bắt đầu đi làm được rồi. Có nhiều người thiết kế còn không được như này thôi. Nói cho bạn biết thôi, cơ bản thôi, nhưng mà nếu mà chúng ta chọn đẹp, chọn bố cục đẹp là ngon rồi. Các bạn xong đây chưa ạ? Ok, thì đây là bố cục số 2. Ok, chị sẽ đến phần viền nhưng mà tôi sẽ thao tác với một bố cục số 3 cho các bạn đã. Tại vì hôm nay tôi sẽ phải làm, vừa rồi tôi làm cái logo đây đúng không? Bây giờ làm logo đây, bây giờ tôi sẽ làm phiên bản số 3 cho các bạn về bố cục. Đồng ý không ạ? Với nhiều hình vuông. Tại sao tôi lại nói là bài 1 phải tạo ra vùng chọn như nào, phải là như thế. Ok, Ctrl Shift S, chúng ta sẽ có bài tập 2. Nói đi nói lại kiểu gì cũng nhớ thôi, nói 3-4 lần kiểu gì cũng nhớ thôi. Nên các bạn đừng có hoảng hốt nha. Chúng ta sẽ có video quay lại và cố gắng làm từng bước cho tôi, bởi vì nó vẫn là nguyên tắc của bài 1 thôi. Xong chưa? Nào, tiếp theo bây giờ chúng ta sẽ xóa bỏ cái này được không ạ? Rồi, xóa nha. Xóa luôn cái này được không ạ? Nào, bây giờ chúng ta sẽ làm đến son môi. Tôi sẽ làm không tham thứ gì luôn. Nhưng hôm nay chúng ta chỉ học về bố cục cơ bản thôi. Việc đầu tiên của các bạn đó là tạo ra cho tôi một khổ giấy. Chắc chắn là có khổ giấy rồi. Chúng ta chọn vào đây. Muốn đẹp nữa thì dễ thôi mà. Chúng ta sẽ có một biểu tượng như sau là tôi sẽ gõ vào đây một chiều là 1200 và một chiều là 628. Xong phần này chưa đã? Để chốt nha. Độ phân giải tôi để là 150. Tiếp theo tôi để chế độ 8 bit. Chốt rồi nhá. Đây là những cái thứ mà tôi đã chốt lại thì chắc chắn là phải chính xác cái đoạn này đấy ạ. Xong. Tạo thôi. Bây giờ còn tâm. Việc đầu tiên em có thích có màu không?
hay là thích một cái nền mà bằng ảnh cho nhanh thì tôi sẽ luôn luôn chọn giá trị bằng ảnh, bởi vì nó nhanh hơn rất nhiều và nó đẹp hơn rất nhiều. Tôi muốn làm đẹp ngay, tôi không bao giờ lựa chọn đổ màu đâu. Ok, tôi ấn vào Ctrl. Các bạn đồng ý tôi là có phải nôi cái ảnh nền background không ạ? Hôm nay chúng ta sẽ đi đến một sự dịu dàng như sau. Chọn vào My Computer, chúng ta sẽ chọn vào ổ E. Có nhiều người cực kỳ thích thư viện ảnh của tôi, xem kênh rồi bảo anh ơi cho em xin cái thư viện ảnh được không? Có. Nào chúng ta sẽ kéo xuống đây và chúng ta sẽ có một cái B. Chúng ta cứ đi từ từ thôi nha. Tôi cũng sẽ nói từ đầu đến cuối cho các bạn. Nào tôi sẽ chọn vào texture color và tôi sẽ chọn vào tông tím. Tôi xác định là con cái sẽ liên quan đến cái này. Tím hơi bà già tí, nhìn thấy không ạ? Nào Ctrl A chọn hết. Nếu sản phẩm bạn phức tạp thì nền phải đơn giản và ngược lại. Đấy, trong đây tôi đã dạy cho bạn về cả chia sẻ về tư duy cho các bạn đã rồi. Hy vọng rằng bạn chọn nền không phải là cứ nhộn màu tung tóe là đẹp đâu, bởi vì làm sao đặt chữ cực kỳ khó. Có thấy vừa rồi tôi phải kéo cái nền đấy xuống đậm không ạ? Bởi vì đặt chữ vào nó mới yên tâm được. Nào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Có đúng chưa? Rồi bây giờ bị quen tay này, chuột phải chọn vào layer. Trong khi đó cái này chỉ có một cái layer thôi. Có hiểu cái này không ạ? Người ta gọi là bệnh nghề nghiệp đấy. Làm đến bước nào không cần biết, nhưng tóm lại nếu mà bạn có thói quen này cực kỳ tốt nha. Ctrl V. Có nhìn thấy không ạ? Rồi Ctrl V thu nhỏ lại. Cái nền này hơi to, chỉnh lại bằng Ctrl T được không ạ? Thu nhỏ lại, đẩy vào đây ạ. Thu nhỏ lại tiếp, đẩy vào đây ạ. Xong phần này chưa? Rồi Enter. Có nền. Lúc này sau khi làm xong, bắt đầu làm này, nhớ thao tác lại đoạn này phải tôi tạo rơi tầm khoảng 10 mấy cái bố cục. Nào, vẽ cái hình vuông. Vẽ hình vuông chưa? Nhìn thấy hình vuông của tôi chưa? Rồi nhá, nhỏ thôi, lần này nhỏ thôi, không thích to nữa. Chán to lắm rồi. Lập ra một layer mới, có đúng không ạ? Có vùng chọn sẽ có một layer mới. Có layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên layer đó. Chốt chưa? Chốt rồi nhá. Nhìn này, tôi sẽ đổ cho các bạn một cái màu, đó là màu trắng. Chọn màu trắng cho trắng tinh đi. Đổ màu Ctrl Backspace là đổ màu phía dưới. Ok. Và sau khi đổ xong tôi dùng lệnh là Ctrl D là dứt lệnh vùng tròn. Thôi được rồi, sau đi em. Mở hộ cái cửa ra đi. Lắm quá. Rồi, nào xong chưa? Nào chúng ta sẽ giữ phím, các bạn nhớ nhá. Hôm nay tôi lại nhắc lại một lệnh copy hôm trước chúng ta ít dùng cho phần này. Đó là phím Alt. Giữ phím Alt và kéo đối tượng sang phải, kéo đối tượng sang trái. Còn nhớ phím đấy không ạ? Các bạn còn nhớ là Ctrl G là copy rồi đúng không ạ? Nhưng giữ phím Alt có phải là copy không ạ? Rồi giữ phím Alt là kéo đây, có phải là copy chưa? Đồng ý chưa đã? Xóa ông này đã, bắt đầu copy tử tế. Biết copy tử tế là gì không ạ? Nào nhìn này, giữ phím Alt, giữ kéo sang đây, nhưng tôi giữ Shift. Các bạn có biết Shift là gì không ạ? Shift là thẳng hàng. Nhìn đó, ấn vào đây, nhìn này, Shift thẳng hàng nhé. Vậy tôi kéo sang phải, tôi giữ Shift cho có phải thẳng hàng không ạ? Ok, và tôi sẽ kéo vào đây và tôi sẽ tạo ra phiên bản số 2 của hình vuông của tôi, nhưng cách phiên bản số 1 một khoảng, đó là một cái khe. Các bạn nhìn thấy khe không ạ? Thì trong nguyên tắc về khi tạo bố cục với nhiều hình vuông thì riêng khe này phải bé thôi, không được xa quá nhá. Hiểu cái này chưa ạ? Ok. Thế có khe chưa? Rồi. Từ tất cả những phiên bản CC nó tính năng rất là hay là khi bạn giữ phím Alt, tự nhiên sao lại có mạng? Vui nhỉ? Nào giữ phím Alt. Đây ạ. Chúng ta sẽ kéo sang đây thì bạn yên tâm một điều rằng nó bị mặc định theo máy rồi. Bởi vì bạn đã quy định từ đầu nó như thế nào thì nó sẽ được như vậy cho bạn. Thì cái này rất là sướng. Bạn dùng phiên bản đời cũ thì cái này cực kỳ vất vả, không biết thế nào cho bằng. Ok. Sau đó tôi lại giữ phím Alt để copy thêm một lần nữa. Yên tâm, chắc chắn chính xác. Giữ phím Alt, giữ Shift, copy. Có thấy nhiều hình vuông không ạ? Nhiều chưa? Giữ phím Alt, copy thêm một lần nữa. Được cái này chưa? Nào, hôm trước tôi đã dạy cho bạn là tiêu chí là chọn thế nào được nhiều layer chưa? Hôm trước có cái phần đó không ạ? Ok, vậy tôi giữ Shift tôi chọn như này thì có phải chọn là hết chưa? Nhìn chọn hết chưa? Rồi nhá. Chọn layer 1, giữ Shift chọn vào đây cuối cùng thì có phải chọn hết này không ạ? Ok, bây giờ lại mất công để phóng to lên, điều chỉnh. Nào giữ phím Alt. Giữ phím Alt là copy đúng không?
Giữ ship là thằng hàng đúng không? Kéo xuống, giữ ship. Và chừng nào tôi sẽ kéo nhẹ. Chuẩn rồi. Buông tay ra, lần sau kéo lần thứ hai chắc chắn là đúng bằng khoảng cách như thế. Cho nhanh, giữ phím An kéo đây. Giữ phím An kéo đây. Giữ phím An kéo đây. Có nhìn thấy cái này không ạ? Mỗi tội là làm bên Photoshop thì vất vả quá. Inút tôi làm phát được cả cái đống này luôn. Nên tại sao tôi phải lấy từ phiên bản Inút này. Nào xong chưa? Các bạn có thấy là tôi có nhiều hình vuông không ạ? Nhưng lúc này chúng ta phải học về phán đoán. Trong đây chỉ có giá trị là background thôi. Còn toàn bộ tất cả những ông này toàn hình vuông thôi. Tôi sẽ chọn vào điểm số 1 layer đầu tiên. Giữ ship kéo một phát thành gạt lên đây. Các bạn có nhìn không ạ? Yên tâm, kéo này cả đống. Vậy thì hiểu phán đoán là như nào chưa? Sau này có 1000 layer đấy. Và tôi copy thì chắc chắn nó chỉ là cái đấy thôi. Và có nhìn thấy tên nữa không ạ? Có nhìn thấy layer 2 copy số 9 không ạ? Vậy những ông nào mà copy số 9 thì chắc chắn là của nhau đấy. Ok, lúc này sau khi to rồi tôi ấn vào Ctrl T, thu nhỏ cái hình này lại được không ạ? Em có thấy thu nhỏ chưa? Tôi xoay được như này không ạ? Tôi kéo vào đây được không ạ? Có nhìn thấy cái này của tôi làm chưa? Và sau khi tôi xoay xong ok được rồi, tôi có thể ấn vào Enter được không ạ? Enter là thoát lệnh cái lệnh Ctrl T vừa rồi. Có nhìn thấy cái hình này của tôi không ạ? Nhưng em có thấy có nhiều layer không ạ? Vậy thì người ta sẽ học một tiêu chí là ép tất cả các layer đó trở thành một. Nó không phải là Ctrl G nhá, bởi vì hôm nay tôi chưa chia sẻ cái việc Ctrl G cho các bạn được. Như này, chúng ta sẽ ấn vào lệnh là Ctrl E. Ctrl E là ép tất cả những cái layer chúng ta đang chọn trở thành một layer cho nó dễ. Ctrl E. Được chưa? Nguyên tắc là thiết kế là khe nhá. Cái khe của đối tượng ấy phải nhỏ thôi. To là sẽ thô và xấu đấy. Được chưa? Xong chưa đã? Nhìn này. Bây giờ ấn Ctrl E nhá, Ctrl E. Các bạn bây giờ có thấy là tôi chỉ có 3 layer không ạ? Layer thứ nhất là background màu trắng, layer thứ hai là cái ảnh, và layer thứ ba là cái bố cục. Đúng không? Vậy tôi có bố cục này, tôi có cho ảnh chui vào được không ạ? Các bạn có thấy tôi sẽ cho ảnh chui vào được không ạ? Thử nhá, Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến phần là gì à? Ổ E. Chúng ta chọn vào phần Photoshop và chúng ta chọn vào son môi. Thì cái này tôi đã có cô gái rồi. Các bạn nhìn thấy hình này chưa? Chọn 1, chọn 2, tôi chọn vào đây. Nhìn này không ạ? Nào, Ctrl A có phải chọn hết không ạ? Ctrl C có phải copy không ạ? Ctrl V kép có phải tắt đi không ạ? Ok. Nào, chuột phải chọn vào đây. Thì ở đây có 3 layer rồi nhưng mà tôi vẫn phải quen tay là tôi phải chuột phải. Đúng không ạ? Bởi vì giai đoạn đầu tôi có giỏi đâu. Tôi chấp nhận là người mà không giỏi mà. Tôi phải làm tất cả thao tác giống như một người mới nhập môn thôi. Nào, sau khi làm xong chúng ta ấn vào biểu tượng như sau. Ok. Đây, chuột phải chọn nhá, Ctrl V. Các bạn có nhìn thấy cảnh này tôi rồi không? Bây giờ nếu mà tôi chọn vào Ctrl Alt G thì có phải chui vào đây không ạ? Nào, Ctrl Alt G nhá. Ctrl G hay tương ứng với chuột phải. Chọn cái này đúng không em? Ok, và chúng ta sẽ đặt vào đây. Ctrl T chúng ta thu nhỏ vào đây. Chúng ta đặt vào đây. Các bạn có thấy là tôi đã tạo ra bố cục bên này có ảnh chưa? Lúc này tôi sẽ chọn cả hai layer và tôi dịch chuyển sang này, tôi để tôi đặt cho nó dễ đẹp hơn. Thì bên này đặt logo và bên này sẽ đặt text. Đồng ý không ạ? Rồi, nhưng trước khi làm điều đó chúng ta sẽ chơi trò nhấn nhá. Biết chơi trò nhấn nhá không ạ? Nào, nhấn nhá tí nhá cho nó vui nào. Vẽ một ô vuông thật nhỏ nhắn xinh xắn. Đây, ô vuông nhỏ nhắn xinh xắn này. Tại sao phải vẽ phụ kiện? Hôm nay chỉ liên quan mỗi cái vùng chọn này. Chưa đi qua cái này, chưa đi qua cái này và cũng chưa đi qua cái này cả. Nhưng chúng ta phải học rất chắc này, lập ra một layer mới. Tôi đổ một cái màu đó là màu hồng. Các bạn nhìn thấy màu hồng tôi chưa? Tôi sẽ cho cái màu hồng xuống dưới tất cả bằng lệnh gì ạ? Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái và xuống dưới tất cả. Cho nên trên một đối tượng thì là Ctrl ngoặc vuông bên tay phải. Có thấy là xuống dưới chưa? Rồi, bây giờ đặt vào đây. Em có thấy đặt màu hồng vào đây có dễ chịu không ạ? Nhìn này, ấn vào Ctrl T. Chúng ta xoay cái góc độ này ra. Thu nhỏ cái này là một tí. Các bạn thấy tôi đặt màu hồng chỗ này chưa? Ok. Đây gọi là kéo màu. Kéo xuống dưới một tí nữa. Tôi có kéo màu số 2. Để chơi ra thì nó sẽ rất là khó đẹp. Hiểu cái này chưa đã? Đấy.
một cái phiên bản người ta đặt chỉ một vài chỗ thôi. Nhưng nếu không có những cái miếng con như thế đấy thì sản phẩm của em muôn đời không là đẹp được đâu. Nên cái con mới là cái quan trọng đấy, chứ chưa chắc phải là các bạn tạo ra hình đã kinh đâu nhá. Hiểu bản chất con này nha. Việc bên này tôi đặt tách được không ạ? Không tin chúng ta sẽ đặt vào giá trị là cửa sổ D. Chúng ta sẽ có một cái bài đó là bài tập 2. Chắc là đây là cái bài mà vừa rồi là đồng hồ đấy ạ. Quảng cáo cho son môi nhưng dùng text của đồng hồ, được không ạ? Nào, chuột phải chọn vào logo. Đây, chuột phải chọn logo đây ạ. Như thế này chưa? Giữ ship chuột phải chọn vào text thứ hai thì có phải chọn được hai cái không ạ? Ship có phải là chọn vào không ạ? Hôm trước học cái này chưa? Nhá. Tất cả những cái câu hỏi ngày hôm nay tôi hỏi ấy, đều là những câu hỏi của bài hôm trước. Giữ ship chuột phải chọn vào thế giới, được không ạ? Cầm được cái này không ạ? Cầm chưa? Có biết group không ạ? Hôm trước học group đúng không ạ? Ctrl G được không ạ? Ok, vậy thì hôm nay nhiều cái ấn Ctrl G chết rồi, được Ctrl G rồi. Vậy thì sau khi Ctrl G bạn có đồng ý với tôi là tôi phải tận dụng toàn bộ phông chữ và logo để kéo sang một sản phẩm khác không ạ? Bạn yên tâm một điều rằng ngày hôm nay nếu mà bạn chịu khó chăm chỉ thì bạn có trong hồ sơ của bạn có khoảng 5 đến 10 cái banner khác nhau. Tôi thề bạn luôn. Và đi xin việc bạn chỉ cần trưng cái này ra, ít nhất bạn có chỗ đứng. Nào kéo đây. Nhìn cái tab số 2 chưa? Giữ chuột nhá, nhìn chưa? Ok, kéo vào đây được không ạ? Chừng nào xuất hiện dấu cộng có nghĩa là gì? Thành công. Ok, đặt vào đây được không ạ? Đặt vào hợp lý. Nhưng mỗi tội là cái logo của chúng ta bị sao ạ? Khó nhìn không ạ? Text dưới thì ok, bởi vì là trên nền đậm, đặt text màu sáng nhìn được. Nhưng logo của chúng ta là màu đỏ, nó vẫn là màu đậm đấy ạ. Đồng ý không ạ? Vậy thì lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau. Tôi chuột phải vào cái logo. Có phải logo này không ạ? Đây 7 không ạ? Logo không ạ? Nào bây giờ các bạn nhìn này. Để muốn thay màu một cái logo, để muốn thay màu một cái đối tượng thì chúng ta phải làm như sau. Các bạn còn nhớ cái lệnh là Ctrl và tích thẳng vào ô thu nhỏ của ảnh chưa? Còn nhớ cái biểu tượng là giữ Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ của đối tượng chưa? Là quay trở lại vùng chọn cho đối tượng chưa? Thử nhá. Nhìn này, giữ Ctrl tích vào đây. Các bạn có thấy là quay trở lại của cái Omega không ạ? Vậy lúc này tôi chọn một cái màu sáng hơn tôi đổ được không ạ? Thử đổi nhá. Alt Backspace. Ctrl D. Có thể thay màu được không ạ? Vậy thì cái lệnh Ctrl và tích thẳng vào cái ô thu nhỏ đấy nó có quan trọng không ạ? Nên là đừng bao giờ thuộc vẹt cái giá trị là chỉ là đổ một cái miếng màu hình vuông, mà cái này nó đổ được cả màu của logo đấy ạ. Hiểu cái bản chất của này chưa đã? Rồi ok, Ctrl Z này. Bạn có nhìn thấy tôi đã đặt được cái bố cục này chưa? Cái này làm bìa của fanpage rất ok. Rồi bây giờ chia sẻ thêm một cái kinh nghiệm nữa là làm tất cả những ấn phẩm liên quan đến quảng cáo Facebook thì chúng ta phải tối ưu giá trị 20% của chữ của chúng ta, được không ạ? Ok, các bạn ghi đi cách bật lưới để kiểm tra text trong phiên bản thiết kế của dành cho Facebook. Xong đoạn này tôi sẽ ấn là Ctrl Z nhé. Tôi sẽ ví dụ cho bạn biết tại sao mà phiên bản của group lại kinh khủng mức độ nào. Đồng ý không ạ? Nào các bạn nhìn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào View. Chúng ta sẽ chọn vào New GUI Layout. Cái này hiểu cái này chưa đã? Từ phiên bản hồi xưa là C6 không có cái tính năng này. Ngồi tính những cái lưới nó chia ra bằng bao nhiêu phần trăm, 5 ô ngang và 5 ô dọc ấy là 20% của chữ, mà chữ sẽ nằm trong 5 ô. Còn mệt nha. Riêng cái phần này nó mới có phần này đấy. Nhìn này, tôi ấn cho bạn xem nhá, tích vào đây. Bạn sẽ thấy một điều xảy ra như sau cho tôi. Trong phần này nó có cả logic này. Các bạn có nhìn thấy 12 cột không ạ? Các bạn có nhìn thấy 12 cột không ạ? Ok. Thì riêng cái 12 cột này tương ứng với giá trị là khi bạn thiết kế về website, thiết kế về ấn phẩm, về banner, poster, hoặc là thiết kế về standee hay thiết kế về tờ rơi, tờ gấp, tôi khuyên bạn hãy học giá trị 12 cột. Như nào? Tạm dừng. Vẽ đi đã cho mọi người xem. Không biết có cái gì lau không nhỉ? Ở đây không có cái gì lau. Ok, được rồi. Mọi người để ý này. Trên phiên bản
hết bút mà không còn có bút nào, xong bút đỏ đi thôi. Đây, mọi người để ý nhá. Đây là phiên bản thiết kế của giấy của các bạn, đồng ý không ạ? Tại sao người ta phải chia thành 12 cột? Bởi vì viết giá trị ở đây, từ đây đến đây là tôi sẽ chia là 4 cột, từ đây tôi sẽ chia là 8 cột, đến đây là 8 cột nhá, được chưa? Và cái này là 4 cột tiếp, vậy thì cái này là 4, cái này là 4 và cái này là 4, ok? Vậy các bạn có thấy là tổng quan của cái này là 12 cột đúng không ạ? Vậy thì nếu mà tôi nói cho bạn biết là đây là giá trị 1/3 thì các bạn là tỷ lệ vàng không ạ? Bạn đã giờ chụp ảnh chưa? Chụp ảnh người ta tại sao lấy tỷ lệ 1/3? Bởi vì tỷ lệ 1/3 này sẽ tương ứng với phiên bản của mobile. Ok, từ từ bình tĩnh. Tắt rồi. Có chạy đến đâu mà sợ. Các bạn có nhìn thấy khi thiết kế website chưa? Khi lên trên phiên bản mobile thì nó sẽ bằng 4 cột đấy. Thì những cái giá trị này người ta sẽ được hiển thị 4 cột đấy. Thì cái giá trị đấy là tỷ lệ 1/3. Khi mà chúng ta xem trên phiên bản của iPad, các bạn có nhìn thấy cái iPad không ạ? Thì nó tương ứng với giá trị 8 cột. Nội dung sẽ hiển thị trong 8 cột là tốt nhất. Ok, nên phiên bản được của máy tính của chúng ta là laptop và desktop, chúng ta sẽ phiên bản là 12 cột. Thì có phải là khi người ta thiết kế này thì người ta design xong thì có phải cột nó sẽ như này không? Mobile sẽ như này, đúng không ạ? Vậy bây giờ khi mà chúng ta thiết kế, các bạn có đồng ý với tôi là khi tôi thiết kế một tờ rơi, tôi muốn đặt một cái ảnh, tôi chia cái này thành 12 cột, vậy thì cái này tôi sẽ vẽ cái ô này từ đây đến đây là 8 cột. Thì có phải là cái này chiếm tỷ lệ 2/3 không? Chia cái này thành đây nhá, 4 cột đây. Cái này 4 cột tiếp và cái này là 4 cột tiếp đúng không ạ? Vậy thì cái ảnh này tôi sẽ đặt từ đây, tôi kéo xuống, tôi xóa cái này đi. Okay. Cái ảnh này đặt tỷ lệ 2/3, đó là tỷ lệ vàng. Vậy thì tôi đặt ảnh vào đây có đẹp không ạ? Tất cả những giá trị về sách báo tạp chí người ta đều đặt cái này. Các bạn nhớ nhá. Vậy hôm nay tôi thiết kế tờ gấp, tôi đặt cái này được không? Đặt được không ạ? Bây giờ phần thứ hai, tôi đặt text. Tôi sẽ chia cột này là text này, text này. Tôi đặt ở chỗ này, text 1 cột. Tôi đặt text vào đây 2 cột. Tôi đặt text vào đây là 3 cột. Bạn yên tâm một điều, bạn đặt cái này cực kỳ rõ ràng. Nhưng một ngày nào đó mà tôi muốn là đặt cả một text chạy dài từ bên này ra thì bạn yên tâm một điều rằng text này vẫn là đặt theo tỷ lệ vàng. Nên khi thiết kế cái gì chúng ta cũng được đặt tiêu chuẩn là tốt nhất, chứ không phải đặt ví dụ như đây lùi vào ví đâu nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên khi thiết kế tôi thường chọn giá trị về cột. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ bàn sâu về vấn đề là làm thế nào để thiết kế ra hệ thống lưới cho quảng cáo ảnh chạy trên Facebook. Đồng ý không ạ? Thì các bạn nhìn vào đây. Tôi sẽ tạm dừng rồi đây. Các bạn có nhìn thấy số này số cột theo chiều nằm dọc không ạ? Tôi sẽ gõ vào đây là số 5. Tôi sẽ gõ vào đây là số 5. Có nhìn thấy cái chiều dài chiều rộng đều 5 cột không ạ? Và ở đây chính là phần cái này chính là khoảng cách giữa các cột. Thì tôi sẽ gõ về cái này bằng 0 cho các bạn dễ nhìn. Đây ạ. Có nhìn thấy chia lưới này nào ạ? Ok. Nha, tạm thời tôi ấn vào ok rồi cho các bạn xem nhá, nhìn này. Thì tôi thông báo cho bạn biết là khi chạy quảng cáo Facebook thì cái ảnh text của chúng ta chỉ nằm trong 5 ô này thôi. Nên gọi là 20% đấy của toàn bộ ảnh đấy. Thì cái giá trị tương tác của bạn mới tốt được. Nên là khi thiết kế cố gắng làm sao nhét chữ làm sao bằng đúng 5 ô này cho tôi cái nha. Có nhiều người bay bổng lắm, thiết kế ra ngoài nhưng mà mỗi tội chạy nó có tương tác đâu. Ok, được chưa? Sau khi làm xong tôi khuyên các bạn một câu nữa tiếp theo, đó là mang cái ảnh của chúng ta lên Google Search là kiểm tra 20% của chữ trên Facebook. Nó sẽ có một đường link website, vứt thẳng cái ảnh vào đó và nó sẽ đưa cho bạn một cái kết quả ảnh của bạn chạy quảng cáo bình thường. Thì có nghĩa là yên tâm đi, bạn chạy chắc chắn là ok rồi đấy nha. Nên là trong cái giá trị về thiết kế ảnh dành cho Facebook ấy, người ta không bao giờ tham về mặt nội dung. Ví dụ em ghi dài là cái này làm từ A, làm từ B, làm từ C, chất liệu ra sao, để làm gì? Trong khi đó có tác dụng đâu. Mục đích của ông là gì? Làm cảnh thật ấn tượng. Tất cả những phần text ấy bạn dành cho phần mô tả. Biết trong cái phần mà up ảnh chưa? Có phần mô tả, bạn mô tả cho tôi đấy. Thì trong đấy phải có tiêu chí về từ khóa. Không có từ khóa vẫn đi. Copy của thằng nhau, của nhau nhá. Facebook nó cũng biết. Nó giống như Google đấy. Copy nó sẽ không đánh giá cao đâu ạ. Và các bạn nhớ một điều rằng tiêu chí khi mà search trên Facebook này nó sẽ ra cái bài tin của em đấy. Nên vậy thì trong một fanpage của chúng ta mà có nhiều bài viết mà chúng ta tự viết thì cực kỳ quý và liên quan đến tất cả từ khóa của khách hàng đang search.
Hiểu cái này chưa đã? Cái này chúng ta xét sau. Nhưng hôm nay tôi chia sẻ cho bạn về cái 5 cột này đã. Thì text này sẽ được xếp trong giá trị là 5 ô này cho tôi. Thì chúng ta mới yên tâm giá trị là chúng ta thiết kế đúng nghĩa. Xong phần này chưa đã? Ok, Ctrl D. Bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl H. Ctrl H là tắt cái lưới đi. Và Ctrl H chính là bật cái lưới lên. Hết tiện đúng không ạ? Tôi thích tắt cũng được mà tôi thích bật cũng được, miễn sao đấy là việc của tôi. Được chưa? Xong chưa? Bây giờ chúng ta sẽ xóa toàn bộ và thiết kế lại. Thấy chưa? Chán chưa? Làm đến này đều còn phải xóa được này. Xóa luôn. Xóa luôn. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho bạn thế nào gọi là group. Group nó kinh hơn so với phiên bản khác ở chỗ này. Chúng ta lại vẽ lại nhá. Lại vẽ một hình vuông. Được chưa? Vẽ hình vuông chưa? Lại lập ra một đây mới. Lại đổ một cái màu trắng. Đúng như vừa rồi tôi vừa làm cái này không ạ? Ctrl D dứt lại. V phóng to lên. Bắt đầu điều chỉnh này. Giữ phím Alt đẩy sang phải. Và lúc này đẩy sang phải tôi sẽ dịch chuyển như này. Tôi xác định là cái khe này bé thôi. Đừng có to nhá. Tôi khuyên các bạn đừng có dùng to. To phát thô và xấu ngay lập tức đấy. Giữ phím Alt lại copy thêm lần nữa thì yên tâm điều rằng nó sẽ đúng theo bằng định bằng Ctrl H. Như này chưa? Ok. Giữ phím Alt copy vào cái này nữa. Có nhiều người bảo là thầy ơi, làm đến đây khó chịu lắm bởi vì nó cứ có cái lưới này. Vậy thì chúng ta chọn vào View và chúng ta chọn vào Clear. Có cái Clear GUI không ạ? Xóa đi được không ạ? Rồi xóa hết nhá, được không ạ? Ấn rồi. Nhìn này chưa? Dừng lại để cho mọi người nhìn cho kỹ, chứ không phải là tôi làm chớp nhoáng không nhìn được. Đấy, hết chưa? Rồi, mình làm bình thường. Được chưa? Nào tôi có 4 ô, tôi giữ phím Alt tôi lại copy thêm một lần nữa ra đây, tôi có 5 ô. Nhìn nào, 5 ô chưa? Rồi, sau khi đã có 5 ô, tôi bắt đầu chuột phải chọn vào thằng số 1. Giữ Shift chuột phải chọn vào thằng số 2. Đây là cái trò mà tôi chưa làm ở bài tập số 1, tôi chưa làm lại cho các bạn nên tôi bắt buộc tôi phải làm lại cho các bạn để nhớ là cái này. Giữ Shift chuột phải chọn vào thằng số 3. Giữ Shift chuột phải về thằng số 4 và giữ Shift chuột phải về thằng số 5. Các bạn nhìn thấy tôi chọn được hết chưa? Tại sao thầy cứ loằng ngoằng hết? Tại sao không chọn cái này cho nhanh? Tôi nhắc lại bài số 1 cho các bạn đây ạ. Chứ còn tôi làm tôi không bao giờ nói. Đúng không ạ? Giữ phím Alt kéo xuống dưới và chúng ta sẽ đẩy lên bằng công cụ Shift. Giống nhau chưa? Giữ phím Alt kéo xuống một lần nữa. Giữ phím Alt kéo xuống một lần nữa, có được cái này chưa? Rồi bây giờ chơi trò chọn một đối tượng. Giữ Shift chọn vào toàn bộ đối tượng này. Có đúng này không ạ? Ctrl T thu nhỏ lại. Xoay được không ạ? Đúng như cái này thì còn gì nữa à? Có gì khác đâu đúng không ạ? Làm Enter được chưa? Các bạn có công nhận với tôi là vừa rồi tôi phải ép nó lại thành một đúng không ạ? Bằng Ctrl E là ép lại thành một. Nhưng bây giờ tôi không thích Ctrl E mà tôi thích group nữa. Được không ạ? Mà group thì bằng lệnh gì ạ? Thì trông nó cũng đơn giản hơn. Nhưng được cái là tôi thích chỉnh sửa cái gì đến là việc của tôi. Có nhìn này không ạ? Là một group đúng không? Tôi gọi là bố cục. Sau này buổi sau tôi sẽ dạy cho bạn là sản xuất công nghiệp cơ. Thì bạn sẽ biết là tại sao chúng ta mất công trong chuyện là làm ra một bố cục như thế này. Sau đó chúng ta chỉ việc mang về và hôm nào làm với thiết kế chỉ việc nôi ra và thiết kế thôi. Là có sẵn rồi. Ngu gì mà làm từ đầu. Đúng không? Nhìn thế này chưa? Rồi nha, bắt đầu chơi trò này. Lúc này các bạn đồng ý với tôi đây là một group ạ. Tôi chuột phải vào biểu tượng này thì có phải chọn bố cục thì có phải đây là toàn bộ group ạ. Nhưng nếu mà tôi chuột phải không phải là chọn vào đầu tiên mà chọn vào cái số 2 thì có phải chính về cái ô này không ạ? Nhìn nhá, chuột phải chọn vào bố cục thì có phải là group ạ? Rồi. Giữ Ctrl, đi Ctrl không ạ? Tích vào này. Thì có phải chọn ô này không ạ? Còn nhớ giữ Ctrl chưa? Nếu tiêu chí là ưu tiên là layer thì tôi vẫn giữ Ctrl tôi chọn được. Nhưng nếu mà bạn chọn vào group thì giữ Ctrl bạn tích vào vậy vô rồi, không bao giờ chọn được luôn. Chỉ chọn vào group thôi bởi vì nó ưu tiên là group. Hiểu cái phần này chưa đã? Rồi nha, bắt đầu làm này. Chọn vào layer tôi thích cái này. Giữ Ctrl tôi tích vào đây, Tuấn số 5. Nhìn số 5 chưa? Ok, giữ Ctrl tôi tích vào đây số 3. Để ý cái này nha, cái này quan trọng này. Giữ Ctrl tích vào đây số 7. Giữ Ctrl tích vào đây số 8. Giữ Ctrl tích vào đây số 6. Các bạn có nhìn thấy cái opacity của tôi khác nhau không ạ? Xong chưa? Nhưng cái này có phải là group không em?
Cái này group không? Ok, chọn lại group. Chuột phải vào thì có phải chọn vào group trên cùng không? Rồi. Là một tấm ảnh chui vào một đối tượng, đấy là chuyện bình thường. Vậy liệu tấm ảnh đấy có chui vào group được không? Ok, vậy thì bây giờ chúng ta thử chui group xem nó có tác dụng gì không nhá. Ok, chúng ta ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đúng cô gái đó. Đây cô gái đấy ạ. Không thoát được đâu ạ. Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là copy và Ctrl V là tắt nó đi. Lúc này tôi chuột phải sang group, tôi chọn cả group nhá. Tôi ấn vào Ctrl V. Nào, khi ấn vào Ctrl V các bạn sẽ thấy một vấn đề như sau. Có nhìn thấy cái layer của chúng ta đang bên trong group ạ. Vậy thì sẽ không bao giờ chui được vào group, bởi vì nó đang nằm trong group. Hiểu cái này chưa đã? Nên có nhiều ông về cứ mặc định thì cứ paste vào là nó trên group, đến là sai nhá. Nếu chúng ta làm mà không kiểm tra, chúng ta sẽ không thành công được. Tôi kiểm tra lại, được chưa? Đang nằm trong, cho nên trên một layer bằng cách nào? Ctrl ngoặc vuông bên tay phải là lên trên một layer, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một nơi. Có nhìn thấy lên trên đúng không ạ? Bây giờ cho chui vào được chưa? Bây giờ nó chỉ lên trên group đúng không ạ? Ctrl Alt G được không ạ? Em có nhìn thấy cái ảnh tôi chui vào nó có các sắc độ khác nhau không ạ? Ok, các bạn nhìn thấy tôi có sắc độ khác nhau chưa? Nó khác so với một cái hình đầu tiên là ép vào, nó chỉ bằng nhau thôi. Bằng nhau và sắc độ nó sẽ không có độ sâu của đối tượng. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại cho bạn xem. Mọi người nhìn thấy tất cả opacity của tôi chưa? Vậy thì cái này nó có giá trị. Group có giá trị. Xong chưa? Tiếp theo nhá, nhìn này, đoạn này khoai hơn tí này. Đoạn này phải suy nghĩ một tí. Thì chúng ta cố gắng nhìn đoạn này cho tôi cái. Vứt đi. Vứt tiếp đi ạ. Xong chưa? Nào bây giờ chơi trò như sau. Ctrl O. Bật cô gái lên. Cho cô gái sang trước. Sau đó cho cô gái chui vào sau. Đồng ý không? Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và Ctrl V tắt đi và Ctrl V đẩy sang đây. Ctrl T là thu nhỏ lại. Đoạn này đồng ý tôi điều này không ạ? Tôi kéo vào đây đã, tính sau. Tôi sẽ cho cô gái nằm ở đây. Xong chưa? Bắt đầu chơi trò nhá. Tôi sẽ dùng một vùng chọn hình tròn. Tôi vẽ vào mặt cô gái. Nhìn tôi vẽ mặt cô gái nhỉ? Tôi lập lên một layer mới và tôi đổ một cái màu đó là màu trắng. Tôi tạm thời tôi để màu trắng đã nhá, không có vấn đề gì đâu ạ. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào vùng chọn tiếp theo, tôi sẽ vẽ qua vùng biểu tượng của cái son cô gái. Tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ một cái màu trắng tiếp theo. Tôi có hai cái màu trắng, có thể nhìn thấy hai màu trắng thôi chưa? Tôi sẽ gom hai cái đấy trở thành một group được không ạ? Ok, chọn vào cả hai. Ctrl G được không ạ? Vậy bây giờ các bạn có đồng ý tôi là tôi có group gồm có hai hình tròn không ạ? Tôi cho các cô gái lên trên cái group đấy và tôi cho chui vào thì có phải chui vào trong hai cái hình tròn không ạ? Ok, cho lên trên. Lên trên chưa? Cho chui vào nhá. Chui vào bằng lệnh gì? Chui vào bằng lệnh gì ạ? Rồi, cảm ơn em. Vậy thì có nghĩa là chúng ta đã thuộc cái lệnh Ctrl Alt G rồi đấy ạ. Ok, Ctrl Alt G. Có thể chui vào chưa? Bây giờ như này nhá. Tạm thời đặt đây đã. Chúng ta sẽ chui vào trong group chúng ta làm. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi chuột phải chọn vấn đề đầu tiên có phải là số 8 là chính là ảnh không ạ? Bởi vì ảnh nó đang đè trên thẳng cái đối tượng đấy mà. Chọn nó chắc chắn là ảnh. Đúng không ạ? Tôi chuột phải chọn vào dưới ảnh là cái gì ạ? Dưới ảnh là group. Còn dưới group thì là hình tròn gì ạ? Ok, vậy thì có phải đến hình tròn không ạ? Bây giờ tôi hỏi nha, tôi ấn số 5 thì các bạn đồng ý tôi ảnh này bị chìm đi 50% ạ? Có nhìn thấy 50% hả? Ok, xong rồi nhá. Tiếp theo, bây giờ tôi lại không thích là tôi vẽ trong đây, tôi vẽ thêm cái hình nữa. Tôi đang trong group mà, tôi được quyền tôi vẽ nhảy không ạ? Các bạn nhìn thấy tôi có vùng chọn chưa? Có vùng chọn, có thêm layer mới không ạ? Và để ý rằng là layer này đang nằm trong group nhá, không phải nằm ngoài đâu nhá. Nhiều ông mà táng lên phía trên đồng ấy không bao giờ ra được cái thứ của tôi đâu ạ. Nhìn tôi đang nằm trong group chưa? Lập ra layer mới. Có phải trong group không em? Lúc này tôi đổ một cái màu trắng. Ok, Ctrl D. Các bạn có nhìn thấy cảnh của tôi có sắc độ chưa? Cùng là một tiêu chí đấy nhưng mà group kinh hơn nhiều. Có nhiều người bảo là cái này trông hơi lệch, phải tôi đẩy lên trên. Tôi thích đẩy sang này được không ạ?
Đấy là việc của tôi đúng không ạ? Ok, kéo vào đây. Rồi, chuột phải chọn vào nơi số 8 này. Nơi thứ hai là group và nơi số 3 là số 10 thì có phải là hình tròn dưới không ạ? Thích vào đây. Có phải ông này không em? Rồi, ok, chọn số 5. Bây giờ ấn vào Ctrl G của đối tượng này lên thì có phải tạo ra hai cái hình tròn con không ạ? Nhưng lúc này cái hình này có phải nằm trong group không? Có phải trong group không ạ? Trong group Ctrl G có thấy sáng hơn không ạ? Và Ctrl T thu nhỏ lại tẹo cho nó vui. Các bạn nhìn thấy hình ảnh tôi có hình tròn chưa? Và tôi đặt cái này là 100% được không ạ? Ok, xong cái này chưa? Rồi, bắt đầu lại chơi trò tiếp theo. Vẽ một cái hình tròn to đùng, đặt như này cho chất chơi. Các bạn có nhìn thấy tôi vẽ cái hình này chưa? Rồi, nập ra một layer mới. Tôi đổ một cái màu trắng. Các bạn có thấy là tôi đã có một cái hình như này chưa? Và lúc này tôi ấn vào số 5 được không ạ? Mờ chưa? Rồi, tiếp theo tôi lại vẽ hình tròn tiếp theo nữa. Tôi dùng công cụ M, tôi quét qua một lần nữa. Tôi đặt vào đây, lập ra một layer mới, lại đổ một cái màu trắng tiếp theo. Bạn đã có một cái viền cho một đối tượng. Ok, hiểu cái này chưa đã? Rồi bắt đầu trang trí này. Trong nguyên tắc về thiết kế người ta có dính và rời. Thì đây là những hình tròn dính nhau, nhưng lại có những hình tròn rời nhau. Vẽ cái hình tròn nhỏ nhỏ vào đây được không ạ? Cho nó yêu. Lập ra một layer mới. Cái này là trong group nhá. Đổ màu. Các bạn có nhìn thấy hình tròn trắng tôi chưa? Rồi tiếp theo tôi vẽ một hình tròn tiếp theo nữa là vẽ vào đây. Như này chưa? Tôi cắt 1/3, lập ra một layer mới, đổ một cái màu tiếp theo. Có nhìn này không? Ok, vẽ một hình tròn tiếp theo vào đây. Cái này to hơn tẹo được không ạ? Có to vừa nhỏ. Đây, nhỏ đây, to đây, vừa đây. Lập ra một layer mới, vẫn trong group nhá. Tôi không quan tâm đến cái này nào đâu. Ok, xong cái này chưa? Xong chưa đã? Rồi tiếp theo, bây giờ chúng ta chơi nét được không ạ? Vẽ một cái viền được không ạ? Ok, bây giờ tôi sẽ nói về cái viền cho mọi người, nhưng cái viền nó khó hơn một tí, là nằm trong group. Bình thường nằm bên ngoài đúng không? Nhưng hôm nay tạo viền có tác dụng gì không? Tôi lập ra một layer mới trong group được chưa? Rồi, vẽ một vùng tròn đè vào đây cho tôi một cái. Các bạn có nhìn thấy vùng tròn đây không ạ? Có vùng tròn rồi, có layer mới rồi. Làm thế nào để biến vùng tròn này trở thành viền? Có phải trở về công cụ M không ạ? Đầu tiên phải trở về M đã. Mình đang dùng M mà. Có nhìn không ạ? Chuột phải vào biểu tượng, chọn vào gì? Tôi đặt là số 2 được không ạ? Có nhiều người bảo không được, em thích số 1 cơ. Em về tự làm, còn tôi thích số 2. Ok, ấn ok. Các bạn có nhìn thấy cái viền tôi chưa? Ok, viền này tôi có thể thu xuống một tí rồi đặt như này được không ạ? Xong phần này chưa? Rồi tiếp theo, vẽ cái vùng nữa. Bảo cái viền này em không thích đâu, em chỉ thích từ đây đến đến đây thôi. Có được không ạ? Mà em không muốn thích toàn bộ. Ok, vậy thì tôi dùng vùng chọn hình tròn, tôi quét qua phần này và tôi xóa được không em? Tôi cầm này tôi xóa như này được không em? Thì có phải là nhé, các bạn nhìn này, đây có phải là cái nét không? Tôi dùng cái M, tôi quét qua vùng chọn chỗ này. Tôi nút Delete thì có phải là tôi quét qua đến đâu tôi xóa đến đấy không ạ? Nhìn là xóa này. Có phải đứt một đoạn không? Vậy thì bây giờ tôi lại không thích xóa đoạn đấy mà tôi chỉ thích xóa từ đấy đến đây thôi. Xóa đoạn này được không em? Được chưa? Ctrl D. Em có nhìn thấy cái đoạn này đứt đoạn từ đấy đến đây không ạ? Phóng to tí. Đoạn này kỹ hơn tí nhá. Nào. Ông này nằm hơi vô duyên tẹo nhỉ. Chuột phải chọn vào ông này được không ạ? Ông đấy là số 14 này là số 8 ạ. Đấy, có nhiều người chọn số 8 nha. Số 8 là ảnh, nhớ chưa? Ok, không tin tôi chọn ảnh đây cho dễ nhìn được chưa? Ok, chuột phải chọn vào thằng thứ hai, đó là group. Vậy thì nếu mà tôi chuột phải chọn vào đây thì chắc chắn ông này sẽ là số 10 thế. Ok, cảm ơn em. Vậy thì đấy là bài toán tại sao chúng ta quản lý tốt. Ok, tôi cầm một điểm này tôi đặt vào đây ạ. Ok, xong chưa? Tiếp theo, ông này còn thiếu một cái nhỏ nhỏ hơn này, vẽ một cái vùng chọn nhỏ hơn, đặt vào đây. Lập ra đây mới được không ạ? Đổ một cái màu. Đây, nhìn thấy màu đỏ chưa? Cái này hơi lệch tí, đẩy lên trên được không ạ? Ok, tôi đã có được. Em có nhìn thấy tôi làm thiết kế này chưa? Cái hình tròn này hơi to, phải chỉnh lại. Thô, chuột phải chọn vào số 14, Ctrl T thu nhỏ lại tẹo. Như này có vẻ hợp lý hơn. Không được để thô quá, được chưa? Rồi tiếp theo nhá, nhìn này. Các bạn có nhìn thấy cái viền này không ạ?
Cái viền này có phải là 12 hay là số 8 ạ? 12 này là cái viền bên ngoài nhá. Còn chuột phải vào chỗ này là cái viền bên trong là 13 nhá. Hiểu cái việc quản lý layer chưa? Cái layer nó quan trọng không? Tôi nói thật cho bạn biết nha, học đến bài này mới biết là cái bài số 1 nó kinh khủng đến mức độ nào. Nhiều ông bảo là Photoshop biết rồi, nhưng mà đấy, biết rồi thì có thể làm đẹp không? Nhìn ra cái này chưa? Quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, người ta ấn vào lệnh gì? Chúng ta hỏi nhau thôi, bây giờ chúng ta hỏi thôi. Giữ Ctrl và tích thẳng vào ô thu nhỏ đối tượng. Có nhìn cái này không ạ? Nập lên một layer mới, có đúng không ạ? M chuột phải chọn vào stroke. Lúc này tôi chọn là trắng, tôi có được cái viền và các bạn thấy là cái sắc nét hơn không? Tự nhiên cái viền nó sắc nét không ạ? Ok, bây giờ mới vẽ to hơn. Đây, các bạn sẽ chọn vào cái đây cho tôi. Đấy, có nhiều cách mà người ta làm lắm em ạ. Đây, tôi chọn vào đây được chưa? Ok, xong này chưa? Nập ra một layer mới. M chuột phải chọn vào stroke. Tôi chọn vào số 2. Các bạn có nhìn thấy số 2 của tôi không ạ? Nhưng sau khi số 2 tôi ấn vào số 5, opacity phải mờ hơn. Có đúng không ạ? M tôi quét qua vị trí từ đây, tôi xóa đi. Tôi quét qua từ đây, tôi xóa đi. Có được không ạ? Vậy cái này có chốt chỗ này rồi, cái này còn thiếu chốt bên này. Vậy thì cái chốt chỗ này có thể copy lên đây được không? Được, bởi vì nó trong group mà nó vẫn là đối tượng riêng mà. Chuột phải chọn vào biểu tượng là 14, giữ phím Alt đẩy lên đây. Cái này đặt số 4 được không ạ? Phóng to, điều chỉnh. Bị nộ này, làm cho nó hết nộ đi. Xuống dưới một tẹo nữa, đẩy vào trong được không ạ? Làm này hết nộ rồi không ạ? Ok, thì các bạn có thấy rằng vừa rồi tôi sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng gì? Có thấy cái group này không ạ? Cái này có bị tụt không ạ? Ok, đẩy lên trên. Các bạn nhìn thấy tôi đã xây dựng thành một bố cục mới chưa? Ok, và bố cục này được gọi là mang phong cách của group. Và bài hôm nay chính là bài tôi kết thúc ở đây với vùng chọn. Vùng chọn chúng ta đi còn rất là dài, qua vùng chọn cái này, cái này, cái này, cái này. Và buổi sau tôi sẽ chia sẻ cho bạn về cái sự giao thoa giữa hai chương trình. Bởi vì hôm nay tôi phải nói kỹ và một số bạn là không có học bài 1 của tôi, nên hôm nay cảnh cáo với những người không học bài 1 nhá. Buổi sau chắc chắn là bài 3 còn thiếu oxy nữa đấy. Hôm nay chúng ta đang qua một giá trị là máy điều hòa đã rất là nóng rồi, oxy thì còn thiếu nữa. Em tính sao? Bài số 3 là bài sẽ phải khác, đến bài số 4 lại phải khác nữa, và đến bài số 5 khác nữa, thì em tính sao? Và tôi sẽ chia sẻ phần cuối cùng cho các bạn là hệ thống về bố cục. Các bạn sẽ xem bố cục cho tôi, Ctrl S nhá, Ctrl Shift S này. Chúng ta sẽ lưu cái biểu tượng này thành một phiên bản mới là bài tập 3. Đoạn này là đoạn xem bố cục, các bạn nhìn này. Nào tắt bỏ cái này được không ạ? Rồi. Bây giờ chúng ta đến lượt xem bố cục nhá. Nào, Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào My Computer, chúng ta sẽ chọn vào ổ E, chúng ta chọn vào phần Photoshop. Tôi hy vọng rằng các bạn làm tốt rồi, tôi sẽ chuyển cho bạn cái này. Tôi sẽ có một cái gọi là bố cục B. Backlight, chúng ta sẽ có một cái đào tạo về Photoshop đây. Ở đây có bố cục về thiết kế, trong đây nó rơi tầm khoảng 20 mấy cái về bố cục hình vuông và tròn. Chúng ta sẽ chọn từ 1 đến cái cuối cùng và chúng ta mở ra. Bật cái số 1 nhá, ấn Open. Đây ạ. Với một cái bài số 1 này đã được áp dụng qua giá trị về hòa trộn. Nên bạn nhớ một điều rằng bài số 4 tôi nào về hòa trộn tôi giải thích đấy. Nên nếu mà bạn làm được hòa trộn, bạn ốp được cái bài đầu tiên của tôi vừa rồi tôi vừa dạy xong, thì bài của bạn sẽ nâng giá trị là khoảng 3-4 độ. Độ đẹp đấy nhá, chứ không phải là độ sâu đâu ạ. Ok, thì đây toàn bộ này giá trị về hòa trộn. Nhưng bố cục các bạn có thấy là đây là hình vuông mà. Vừa rồi giống cái vừa rồi không ạ? Có giống đồng hồ không ạ? Ok, chỉ đặt text vào thôi là xong. Nhưng chúng ta phải học qua này. Ok, bỏ qua cái đầu tiên. Chúng ta ấn vào Ctrl O lần thứ hai, tôi sẽ có số 2. Đây là bố cục dạng số 2. Học về bố cục mà.
Nhìn đâu ạ? Cái này chuột phải chọn vào đây có phải là chọn về hình vuông không ạ? Kéo cái này đi. Cái này có nhét ảnh được không ạ? Vậy thì cái này có nhét ảnh được không ạ? Và cái này có thể cho tách được vào không ạ? Ok. Này sao cho hả? Ok, đồng ý. Là tôi sẽ cho bạn xem qua. Này bạn nhìn đây vẫn là bố cục đấy đúng không ạ? Cái này có thể đặt ảnh được không ạ? Vẫn là bố cục hình vuông nhá, không có gì khác lạ đâu. Bỏ qua. Ctrl nó tiếp. Số 4. Bài số 5 thì khá đẹp. Nhìn thấy hình này không? Thay cho việc người ta vẽ ô vuông thì người ta vẽ ô vuông dài ra, vẽ 3 cái ngắn khác nhau, xoay chéo đi, tạo bố cục mới. Bố cục có thể cho nhạc. Ok, xong cái này chưa? Không có thời gian để ngồi vẽ tất cả bố cục cho các bạn được. Thề với các bạn không, bởi vì là nếu mà dạy như thế thì chúng ta phải dạy đến sáng ngày mai nha. Ok. Ctrl chúng ta sẽ chọn vào số 5. Bài số 5 tôi đã chỉnh sửa rồi. Đây ạ, các bạn nhìn thấy bố cục này chưa? Chỗ này đặt logo đấy. Còn đây là ảnh ạ. Rồi bỏ qua. Chúng ta cứ nhìn đi xong rồi chúng ta nạp vào đầu vậy. Số 6 có phải bố cục hình vuông không ạ? Có thấy bố cục vừa rồi không ạ? Và tất nhiên cái này phải để chỉnh sửa được. Tách riêng ra được. Cái này opacity khác nhau. Rồi cái này đặt text vào đây. Sau này các bạn phải tự thay text. Còn đây là text chỉ đặt chung thôi nhá. Rồi tiếp theo Ctrl chúng ta sẽ có một số mấy rồi nhỉ? Số 1, 2, 4, 6 rồi, đến số 7 rồi. Hai mấy cái cơ mà em. Con nhìn đây nhá. Đảo ngược câu chuyện khác hẳn. Đảo từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên. Bố cục mới là bố cục này. Số này được gọi là số 7. Ctrl chúng ta sẽ chọn vào số 8. Nhìn thấy bố cục số 8 chưa? Vậy thì cái này có phải là hình vuông không ạ? Cái này có phải hình vuông như hình vuông to hơn không ạ? Tôi kéo lên cho bạn xem là tại sao tôi làm được cái đoạn này thôi. Opacity hết đấy. Nhìn thấy không ạ? Vậy opacity có quan trọng không? Thấy bố cục này, nhiều người ấy, làm trái nghề ấy, phải học bố cục đấy. Tôi chọn vào số 9. Đây cũng là một bố cục. Bố cục này tôi nói thật cho bạn biết, bạn cứ lên trên mạng thấy một số quảng cáo nó giống như thế này. Ctrl chúng ta sẽ có số 10. Đây bố cục này rất là đặc biệt, là cái này là đặt logo và đây là trang trí thôi. Cái này sau này có thể thêm một bông hoa vào đây được không em? Nếu tôi làm cho trang sức nhá thì câu chuyện logo đặt đây và đặt một bông hoa to và đây bông hoa nhỏ vào đây. Ở đây là một cái dây, một dây chuyền hoặc dây kim loại gì đấy thì khác, nhưng bố cục nó phải tuân thủ theo cái giá trị này đã. Rồi bỏ qua. Chúng ta sẽ có đến bố cục số 10 rồi. Ctrl chúng ta sẽ có 11. Nhìn thấy bố cục này chưa? Em có thấy là nó sẽ có cao thấp ngắn dài không ạ? Nó không có giống nhau không ạ? Nên là cái giá trị về mắt của em bạn phải đưa lên đưa xuống không ạ? Thì nó đỡ bị buồn mắt nếu mà bạn xếp bố cục hình chúng ta là theo chiều nằm ngang. Có hiểu cái nào? Cách này được áp dụng trong tất cả những cái showroom về dành cho thời trang. Các bạn có nhìn thấy cái bục bệ của ta không ạ? Người ta cũng có cao thấp ngắn dài khác nhau. Thì cái này là nền móng của giá trị về học về cả thiết kế về nội thất, thiết kế về thời trang đều học cái này hết. Tương phản rất quan trọng. Nó là cái gốc đầu tiên của thiết kế mà. Ctrl chúng ta sẽ có số 10 rồi, 11 rồi, chúng ta đi qua số 12. Đây là tạo ra bố cục dạng 3D. Cái này bạn yên tâm một điều rằng bạn sẽ ốp vào đây, bạn sẽ có cảm giác. Bởi vì tôi tạo ra bằng khối, đó là miếng đậm và miếng nhạt. Thì sau này khi dùng hai ảnh thì bên này là ảnh đậm và bên này phải là ảnh nhạt. Thì nó có cảm giác khối. Đúng không? Nhìn thấy cái này chưa? Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ qua được 12, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O, chúng ta sẽ có 13. Đây ạ. Chỉ đặt như này thôi. Và ba cái ảnh nhỏ này trích đoạn này. Yên tâm một điều rằng đặt một cái Vespa vào đây đẹp luôn. Nhìn này, Ctrl O, chọn Vespa, cửa sổ E đi để tránh được. Tôi sẽ cho bạn xem đặt một cái Vespa vào được luôn, ăn ngay. Đấy, bố cục đấy, cái này là nền nhá. Tôi chọn vào thư viện ảnh được chưa? Và thư viện ảnh chúng ta sẽ có một cái được gọi là Vespa. Tôi chọn là V. Đây Vespa đây. Và kéo xuống thì Vespa của tôi đã có ảnh không có nền rồi, nên là bạn yên tâm một điều rằng chỉ việc dùng thôi. Màu xanh được chưa? Cầm cái này kéo vào đây, đẩy vào đây, không có nền mà. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép. Và sang bên này Ctrl V hơi bé, Ctrl T phóng to lên cho nên trên tất cả, ăn ngay. Nhìn ổn không? Nhìn ổn không ạ? Cái nền có giá trị không ạ?
Nền đôi lúc tôi đâu có cần phải cho ảnh chụp vào đâu ạ. Đặt mỗi cái nền như này thôi, nhưng người ta gọi là tạo ra cảm giác, và cảm giác này người ta gọi là có một tiêu chí dành cho đồ họa, đó là thật và ảo. Đã giờ xem quảng cáo mì ý chưa? Ít xem tivi thế mới chán, nói chuyện chán thật. Chịu khó xem tivi giúp tôi cái nhá. Trên tivi nó có rất nhiều thứ quảng cáo rất hay. Sản phẩm đầu tiên bên ngoài là thật nhưng đằng sau toàn là ảo thôi, là bằng vẽ tay hay cái gì đó. Ok, thì bạn nhìn ra đặt cái này vào ổn luôn mà. Tắt bỏ cái này đi. Chúng ta sẽ có được cái sản phẩm 13 rồi. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ có 14. Các bạn xem đi một vòng đi cho nó thú vị. Đây cũng là một phiên bản bắt đầu hình tròn. Có nhìn hình tròn không ạ? Cái này bố cục rất là đơn giản. Khi bạn làm standee, bạn làm cho lịch cho năm mới. Ở nhà bạn ấy thỉnh thoảng người ta tặng cho bạn một cái lịch cuộn ấy, rất là rẻ tiền. Thì nó thiết kế bố cục dạng cơ bản. Ok, phóng to. Chúng ta sẽ qua 14, Ctrl O, chúng ta sẽ có 15. Nạp vào đầu tí cho nó vui. Ở đây khoai hơn tí. Đoạn này cắt khoai này. Đoạn này phải tính vào sự giao thoa giữa hai bình chọn này. Thì buổi sau tôi sẽ nhớ, các bạn nhớ là nhắc tôi để tôi dạy cho bạn chiêu thức nào giao thoa giữa hai bình chọn ra sao để làm ra những cái bố cục khủng khoằm như này. Ở đây có thể là một ảnh, cái này là một ảnh, cái này một ảnh. Cái tiêu chí này làm rất là ổn. Nếu mà sau này bạn thiết kế về những cái catalog hoặc thậm chí là bìa menu, các bạn sẽ làm được cái này. Và thậm chí bạn làm ra bìa của sản phẩm là ok. Tiếp theo chúng ta qua được 15, chúng ta ấn vào Ctrl O, chúng ta có 16. 16 thì lúc này các bạn vẫn là bố cục tròn, nhưng bắt đầu người ta không đi từ to vừa nhỏ mà là đan chéo với nét màng và text bên cạnh. Tiếp theo chúng ta qua 16, chúng ta ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ có 17. Đoạn này khoai này. Đây là sản phẩm là đề thi của tôi đấy. Tôi làm đề thi cho ở trên đây làm, và chắc chắn phải làm được cái này. Cái này có mấy tiêu chí như sau là bạn phải làm được chữ mẹ. Cái này chuột phải chọn vào này. Nhìn cái này chưa? Cái này tôi sẽ dạy hòa trộn xem làm được cái này. Chắc chắn chúng ta sẽ có là cái này. Chuột phải chúng ta chọn vào giá trị số 2 CX5 kéo vào đây. Chữ này gọi là chữ trong suốt. Nhìn chữ trong suốt chưa? Ok, chữ này các bạn có thể vẽ giọt nước, vẽ pha lê. Biết vẽ giọt nước, vẽ pha lê không ạ? Đổ nhựa các kiểu. Ô tô này tại sao lại có trong và ngoài? Người ta có nguyên tắc là thiết kế là trong và ngoài. Chui vào bên trong nhưng mà tay lại thò ra bên ngoài. Em biết quảng cáo của LCD chưa? Có thằng đá bóng nhưng mà đá bóng ấy, nó vẫn chui trong cái tivi nhưng mà chân nó thò ra ngoài đá cái bóng, bởi vì hình ảnh sống động quá. Có hiểu cái này không ạ? Thỉnh thoảng có con cá nó bay ra khỏi cái tủ lạnh, bởi vì sao? Tủ lạnh kinh khủng quá, bởi vì làm sao cho con cá nó quá tươi. Đồng ý không ạ? Ok, vậy thì chúng ta phải đi xem tivi, nên tôi khuyên các bạn đi xem tivi là vì thế đấy. Được không ạ? Thì cũng có ý tưởng được. Vậy thì cái này làm một cái nào? Chuột phải chọn đây, nhìn ra cái này chưa? Kéo ra thử xem có gì không ạ? Không có gì. Chuột phải chọn vào số 10, kéo ra. Cái đầu xe khác. Bản chất của nó là nằm bên trong. Nó chỉ là cái đầu này là chỉ là cái riêng thôi. Nó có hai phần nên có thò vào trong và thò ra ngoài, vì thế. Ok. Và tất nhiên phông chữ là dùng bằng phông chữ của Mazda. Và tất nhiên tất cả tiêu chí tôi dùng là phông của Mazda, và tôi sẽ chọn một cái tính năng nền phải cực kỳ khỏe, bởi vì những cái khối polygon xếp lại với nhau thì trông nó sẽ thanh niên và đàn ông hơn. Ok, và tôi chọn tông đỏ. Em có nhìn thấy chuyển giao chỗ này không ạ? Đây là bố cục cơ bản đấy, nhưng phải đẩy lên tầm này rồi thì bạn đi thiết kế chỗ nào tôi cũng sẽ có giá trị. Ok, tiếp theo Ctrl O. Chúng ta đến 10 mấy rồi ạ? 18 à? Ok, cái này là nguyên tắc của xếp giá sách. Cái này là ảnh, đây là giá số 1, đây là giá số 2, đây là giá số 3. Cũng là bố cục hình tròn nhưng bắt đầu đã có sự thay thế, tạo ra các bố cục khác nhau. Ctrl O tiếp lần nữa, chúng ta sẽ có số 19. Nó khá nhiều. Đây là bố cục hình tròn, logo đặt vào đây, trang sức đặt vào đây là xong. Background tôi biết các bạn thay biết rồi đúng không ạ? Ok, chỉ phải thay thôi. Ok, chúng ta sẽ qua được 19 rồi, chúng ta sẽ đến 20. Các bạn có nhìn thấy tôi vẽ nhiều hình tròn đan xen với nhau ạ? Và tôi ép lại thành một thì tôi cho chui vào trong được ngay không ạ? Vậy tôi hỏi bạn, tôi có thể tạo ra một bố cục của dạng bông hoa được không ạ? Vậy thì bông hoa có phải vẽ từ nhiều hình tròn không ạ? Chúng ta có giống là các bạn phải đi học hỏi trẻ con không ạ?
Trẻ con người ta vẽ bông hoa nhà thì mình vẽ bông hoa như vậy, nhưng cái này nó có giá trị tạo ra bố cục. Yên tâm một điều rằng bạn làm cái dòng này làm về kem cho tôi, biết đồ kem cho con gái không ạ? Cực kỳ đẹp nhá. Các bạn làm đi. 20 chúng ta đi qua Ctrl O, chúng ta sẽ có 21. Thực ra không có nhiều thời gian để mà ngồi mà vẽ cái này đâu. Nếu có nhiều thì nó sẽ có nhiều hơn. Đây cũng là một bố cục. Bên này tôi sẽ đặt ảnh cái này. Bạn có nhìn cái ảnh này không ạ? Tôi đặt ảnh bên này chứ không phải đặt ảnh bên này đâu ạ. Đúng không ạ? Rồi, ok, tiếp theo chúng ta sẽ có phiên bản số Ctrl O và số 22. Đây ạ, đan xen đồng nhau, độ trong trẻo, các thứ nó nằm ở đây. Bạn đặt sản phẩm vào đây cực kỳ yêu. Nếu bạn đặt mỹ phẩm, buổi sau tôi sẽ dạy cho bạn biết thế nào là hòa trộn làm mỹ phẩm, nó cực kỳ yêu, cực kỳ bắt mắt nha. Khách hàng người ta nhìn phát đã thấy mình chuyên nghiệp xứ rồi. Mà bây giờ bán qua mạng có phải bán bằng hình ảnh không ạ? Có ai dám mà chụp vào ảnh phát đăng phát lên mạng bán không? Trừ trường hợp ông là người yêu của nó thôi nhá, nó mới mua thôi, còn không còn lâu nó mới mua. Ok, thì phiên bản này cũng tương tự như vậy, cắt dao với khối hình to hơn. Và cái này là thường bố cục tôi dành cho đồ ăn. Ok, thì cái bố cục này tôi đã chuyển đến driver rồi, đúng không ạ? Ok, bây giờ chúng ta sẽ bật mạng. Chúng ta còn một chút thời gian, tôi sẽ làm ra một cái nhóm và mọi người nhớ cái nhóm này giúp tôi cái nha, không muộn đấy.